Xe bọc thép lắc lư dữ dội khi Ben giật bánh lái sang một bên, suýt va chạm với một con Skinwalker xuất hiện từ bóng tối với tốc độ nhanh như chớp. Đôi mắt của nó không còn linh hồn con người, cháy lên cơn đói khát dữ dội khi nó cào vào không khí nơi chiếc xe vừa ở đó một lúc trước. Ánh quang của ngọn lửa tàn lụi nhanh chóng như khi nó bùng lên, đẩy chúng tôi trở lại màn đêm lờ mờ ánh trăng. Những con Skinwalker choáng váng trong giây lát trước ánh sáng bất ngờ đã lấy lại bình tĩnh. Những tiếng gầm gừ trầm khàn của chúng vang vọng không gian, một bản giao hưởng của cơn thịnh nộ hoang dã tàn bạo mà chúng chuẩn bị giáng xuống chúng tôi. Người kỵ sĩ bí ẩn, giống như một người bảo vệ bẩm sinh được triệu hồi từ truyền thuyết cổ xưa, lao về phía đám Skinwalker với cơn giận dữ dường như vượt qua cả thời gian. Con ngựa của anh ta, một thực thể ma quái như đang lướt trên địa hình, móng guốc của nó không để lại dấu vết nào trên mặt đất, như thể nó là một bóng ma. Với tiếng kêu xung trận xuyên qua màn đêm, người kỵ sĩ lao vào con Skinwalker gần nhất. Sinh vật này là sự kết hợp kỳ cục giữa người và thú, quay lại đối mặt với kẻ thù mới. Tiếng gầm gừ của nó cũng giống như tiếng thét tấn công của người cưỡi ngựa. Sinh vật lao tới, chuyển động của nó che giấu âm mưu man dợ. Súng trường của kỵ sĩ như công cụ thực hiện ý chí của anh ta, bắn với một sự chính xác sinh ra từ vô số trận chiến. Tiếng súng vang lên chói tai, nhịp điệu ngắt quãng xuyên suốt màn đêm sau mỗi lần bóp cò. Mỗi phát đạn đều trúng đích, và những con Skinwalker lảo đảo khi trúng đạn, thân hình chúng vụt sáng bởi tia lửa chớp lên ở nòng súng trước khi gục xuống cát bụi. Bằng một động tác uyển chuyển, người kỵ sĩ đặt khẩu súng trường đã hết đạn sang một bên, rút ra một chiếc rìu sắc bén từ thắt lưng. Món vũ khí lấp lánh với ánh sáng của thế giới khác, và khi anh vung lên, nó để lại những vệt lửa phát quang trong không khí. Chiếc rìu tấn công với sức mạnh như vũ bão, cắt xuyên qua những hình thù gớm ghiếc với hiệu quả khủng khiếp. Đêm sa mạc bùng phát hỗn loạn, tiếng kêu đau đớn của những con Skinwalker xung đột với tiếng gầm như sấm sét của người đàn ông cưỡi ngựa. Bên trong chiếc xe bọc thép, không khí dày đặc với sự căng thẳng. Chúng tôi thở gấp vì sợ hãi và hy vọng. Easy mang nét mặt quyết tâm hướng sự chú ý của cô ấy đến những người bị thương. Cô di chuyển với sự thành thạo, dù tay cô run rẩy. Giọng nói của cô ấy, một thứ gì đó êm dịu giữa khung cảnh hỗn loạn, mang đến những lời an ủi cho những người sống sót đang kinh hãi. Nằm xuống, cô hướng dẫn, ấn miếng gạc vào vết thương đang chảy máu với một áp lực ổn định. An toàn rồi, chỉ cần ấn chặt vào đây. Tôi với lấy khẩu AR-15 được cất gọn bên dưới băng ghế, bề mặt kim loại của nó mát lạnh và quen thuộc trong tay tôi. Tôi tiến về phía một trong những khe ngắm bắn, một khe hẹp được thiết kế có thể mở ra cho những tình huống như thế này. Đôi tay tôi vững vàng, được huấn luyện để chiến đấu, nhưng tim tôi đập mạnh vì adrenaline giờ đang dâng lên. Nắp cổng trượt mở ra với tiếng kim loại kêu vang, để lộ màn đêm và những nỗi kinh hoàng mà nó che giấu. Nòng khẩu AR của tôi thò ra ngoài đêm tối, cái lạnh của sa mạc bao quanh khẩu súng. Tôi nhìn qua khe ngắm bắn, thế giới bên ngoài thu nhỏ lại thành một khung cảnh hẹp của sự kinh hoàng và bạo lực. Ngón tay tôi đặt trên cò súng, vũ khí thể hiện quyết tâm bảo vệ những người bên trong bức tường thép của thánh địa của chúng tôi. Tôi bóp cò, khẩu súng giật vào vai khi tôi bắn ra một loạt đạn vào bóng tối. Ánh chớp từ nòng súng như ngọn hải đăng ngắn ngủi, chiếu sáng những khuôn mặt gầm gừ và những hình dáng vặn vẹo chỉ trong một phần giây. Mục tiêu của tôi là đúng, nhưng những Skinwalker rất nhanh và xảo quyệt, lợi dụng địa hình gồ ghề và bóng tối để làm lợi thế khiến chúng trở thành mục tiêu khó bắn chúng. Mặc dù đã được huấn luyện và độ chính xác của vũ khí, những cú bắn chính xác rất hiếm hoi. Kỵ sĩ bí ẩn là một chiến binh bẩm sinh, mong lốc bạo lực và sự trả thù giữa đám quái vật. Nhưng ngay cả khi anh chiến đấu bằng kỹ năng phi thường, số lượng kẻ thù vẫn áp đảo. Những Skinwalker dựa vào số lượng áp đảo tuyệt đối và mùi vị của máu tiến vào từ mọi phía. Mỗi khi một sinh vật bị bắn hạ bởi khẩu súng hoặc rìu của kỵ sĩ, hai con khác liền xông lên thế chỗ. Trong sự hỗn loạn, một con Skinwalker đặc biệt kinh tởm nhảy lên với tốc độ siêu nhiên, đánh kỵ sĩ văng khỏi con ngựa của anh ta. Cú va chạm khiến cả hai ngã nhào trên mặt đất đầy đá. Người kỵ sĩ vật lộn với sinh vật đó, sức mạnh của anh ta to lớn nhưng có hạn. Anh ta là một chiến binh đến từ thời điểm khác,
chiến đấu với làn sóng bóng tối đe dọa nhấn chìm anh ta. Tuy nhiên, ngay cả khi bị bao vây, kỵ sĩ vẫn tiếp tục chiến đấu. Sự hiện diện đơn thuần của anh ta đã là một hành động thách thức. Anh ấy mang lại cho chúng tôi thời gian quý báu, một khoảng thời gian nhỏ bé được đo bằng nhịp tim và tiếng súng. Bên trong xe, Ben điều khiển xe với kỹ năng của một tài xế dày dạn kinh nghiệm, lợi dụng cơ hội do sự hiện diện của người lạ tạo ra. Chúng ta sẽ di chuyển ra ngoài ngay bây giờ. Giọng Ben căng thẳng nhưng rõ ràng trong tiếng ồn ào. Bám chắc vào thứ gì đó đi. Chiếc xe bọc thép lao về phía trước, bánh xe quay tròn khi chúng tôi băng qua sa mạc. Tôi bắn một loạt đạn khác, nhằm mục đích ngăn chặn những con skinwalker hơn là hy vọng trúng đích. Tiếng vó ngựa dồn dập và tiếng gầm gừ của bọn skinwalker dần biến mất vào nền khi chúng tôi tạo khoảng cách, để lại kỵ sĩ dũng cảm và biển bóng tối mà anh ta đang ngăn chặn. Phần thân được gia cố của chiếc xe bọc thép có thể chịu được một số cuộc tấn công liều lĩnh xảy ra khi chúng tôi vượt qua vòng vây của ổ phục kích. Những người sống sót bên trong xe im lặng, thỉnh thoảng chỉ có tiếng nức nở hoặc lời cầu nguyện thì thầm. Sự căng thẳng bao trùm như một chiếc áo choàng dày cộm quấn quanh từng người trong chúng tôi. Daisy vẫn làm việc, nhưng mắt cô mở to, phản chiếu sự sợ hãi và kinh ngạc trước những sự kiện kinh hoàng của đêm nay. Khi chúng tôi cách xa cuộc chiến hàng dặm, tiếng hú của bọn skinwalker ngày càng xa dần và cảm giác bị theo dõi cũng phai mờ. Nhưng ấn tượng về đôi mắt rực lửa của người kỵ sĩ vẫn động lại trong tôi, một dư ảnh bỏng rát sau mi mắt tôi. Chiếc xe bọc thép cuối cùng cũng dừng lại. Lốp xe kêu lạo xạo trên địa hình gồ ghề của khu cách ly được dựng ở rìa khu bảo tồn. Những tia sáng đầu tiên của bình minh đang ló dạng ở phía chân trời, tỏa ánh sáng dịu nhẹ xuống khu cắm trại tạm bợ. Những người tị nạn kiệt sức ở khắp mọi nơi, co ro trong chăn hoặc ngồi bên đống lửa trại được đốt vội vàng. Không khí tràn ngập sự nhẹ nhõm và lo lắng, những sự kiện xảy ra trong đêm vẫn còn quá mới mẻ trong tâm trí mỗi người. Bước ra khỏi xe, đôi chân tôi cứng đờ, nhưng không khí mát mẻ buổi sáng thật sảng khoái. Easy đi theo, mặt đầy bụi và mồ hôi lấm tấm. Những người sống sót bắt đầu rời khỏi xe, gương mặt họ khắc ghi nỗi kinh hoàng của đêm qua, nhưng biết ơn vì sự an toàn tương đối. Một lúc sau, khi tôi giúp Easy dỡ đồ ra khỏi xe bọc thép, một giọng nói nhẹ nhàng gọi tên tôi. Tôi quay lại nhìn Lani, khuôn mặt cô ấy hiện rõ sự lo lắng và điều gì đó khác, điều gì đó giống như hy vọng. Cô ấy vẫy tay gọi tôi lại với vẻ khẩn trương. Logan, cô nói, giọng gần như thì thầm. Ông của tôi, ông ấy nói chuyện lại rồi. Đôi mắt cô ấy mở to với sự pha trộn giữa tôn kính và hoài nghi. Chúng tôi theo cô ấy đến một căn lều nhỏ ở rìa khu trại, nơi người nói mật ngữ lớn tuổi đang ngồi, một tấm chăn choàng qua vai. Đôi mắt ông, mờ đục vì tuổi già, giờ đây sắc bén với sự rõ ràng như xuyên thấu qua bức màn hiện tại vào giếng sâu của quá khứ. Giọng nói của ông khi cất lên vững chãi và mang theo trọng lượng của tri thức cổ xưa. Giọng của Chester có nhịp điệu đều đặn, giàu âm sắc của những câu chuyện cổ được kể bên cạnh những ngọn lửa bập bùng dưới bầu trời đầy sao. Những đứa con của người phụ nữ biến hình vẫn bước đi giữa chúng ta, ông bắt đầu. Ánh mắt xa xăm như thể đang đọc những trang sách vô hình của quá khứ. Chúng mang trong mình sức mạnh của đất, sự kiên cường của đá và trí tuệ của gió. Nhưng chúng bị phân tán, rải rác như những hạt từ chuỗi hạt bị đứt. Ông dừng lại, hít một hơi chậm rãi, có chú ý, không khí rít lên nhẹ nhàng khi nó lướt qua những đường nét già nua trên đôi môi mòn mỏi của cuộc đời ông. Nayan Esgani, kẻ sát thần ngoại lai, người từng là người bảo vệ, lá chắn của chúng ta chống lại bóng tối, đứng một mình trong trận chiến lâu đời này. Sức mạnh của ông không ai sánh kịp, lòng dũng cảm không lay chuyển, nhưng kẻ thù thì đông đảo, và chúng không mệt mỏi. Chúng là những cái bóng, trượt qua những kẽ hở trong thế giới của chúng ta, khao khát sự sống và ánh sáng. Tôi tựa lưng, chăm chú nghe từng lời nói. Ông lão tiếp tục, kẻ sát quỷ chiến đấu, nhưng ông cần một nửa khác của mình, sự cân bằng của mình. Tobadzishchini, đứa con của nước, sinh ra từ cùng một lòng mẹ, phải đứng cạnh ông. Chỉ khi cùng nhau, khi mặt trời gặp nước, bóng tối mới có thể bị đẩy lùi. Cái ác mới có thể bị phong ấn một lần nữa. Giọng Chester dần yếu đi, như thể những lời tiếp theo được rút ra từ một nơi sâu thẳm trong lòng đất. Người sinh ra từ nước, cô ấy ẩn mình nơi dòng sông uốn khúc dưới bóng của tảng đá lớn.
nơi nước thì thầm và ếch kêu dưới ánh sáng trăng rằm. Giọng của người đàn ông gần 100 tuổi nhỏ dần, âm sắc phong phú giảm dần thành tiếng thì thầm yếu ớt, như thể chính hành động chia sẻ tầm nhìn của ông đã làm hao mòn chút sinh lực cuối cùng của ông. Cơ thể ông dường như co lại, thu mình dưới tấm chăn, đôi mắt ông nhắm nghiền. Để lời nói của Chester thấm vào, tôi ra hiệu cho Easy và Ben bước ra ngoài lều, cho phép ông lão nghỉ ngơi một chút. Chúng tôi trao đổi ánh mắt, mỗi người chúng tôi khắc ghi câu chuyện của người truyền tin vào trí nhớ, cố gắng làm sáng tỏ ý nghĩa của nó. Người kỵ mã, tôi bắt đầu. Anh ta phải là Nyanez Ghani, đúng như Chester đã nói, kẻ sát thần ngoại lai. Đó là lý do anh ta có thể cầm chân bọn Skinwalker, tại sao anh ta chiến đấu như một huyền thoại. Easy gật đầu, nhíu mày khi cân nhắc những hàm ý. Và bọn Skinwalker, chúng không chỉ tấn công ngẫu nhiên, như thể chúng đang cố ngăn cản anh ta đến với một thứ gì đó, hoặc một người nào đó. Ben dựa lưng vào xe. Khoanh tay. Vậy Tobadzishini này, cô ấy là chìa khóa của tất cả những điều này. Thông điệp rất rõ ràng. Nyanez Ghani không thể chiến thắng cuộc chiến này một mình. Anh ấy cần một nửa còn lại của mình. Nhưng chúng ta phải bắt đầu tìm kiếm cô ấy ở đâu? Tôi xoa xoa thái dương, cố gắng xử lý sức nặng trong lời nói của Chester. Khu cắm trại đang dần thức dậy xung quanh chúng tôi, nhưng thế giới cảm thấy xa lạ, như thể tôi đang nhìn qua một ống kính mở. Những dòng sông, bóng của những tảng đá lớn, tiếng ếch kêu dưới ánh trăng, tôi lẩm bẩm, cố ghép các mảnh ghép lại. Chúng ta cần tìm nơi này. Tôi lôi ra một bản đồ của khu bảo tồn, trải nó trên mui xe bọc thép. Ngón tay tôi vẽ những con đường uốn quanh của các con sông và suối, tìm kiếm một khúc quanh hợp với mô tả của Chester. Tảng đá vĩ đại, Ben thì thầm, nghiêng người tới gần. Mắt anh quét qua bản đồ, dừng lại ở những địa danh cụ thể. Tôi nhớ đã nghe những câu chuyện về một khối đá khổng lồ gần rìa phía nam của khu bảo tồn. Người dân thị trấn gọi nó là Chronicle Ridge vì những bức tranh cổ khắc trên đó. Easy chỉ vào một điểm trên bản đồ, và nhìn này, có một con sông uốn quanh nó. Nếu lời nói của Chester đáng tin cậy, thì đây có thể là nơi ẩn náu của đứa con của nước. Một tia hy vọng nhen nhóm trong tôi. Chúng ta cần phải đến đó, nếu có cơ hội để chúng ta có thể tìm thấy người này và đưa cô ấy đến bên cạnh anh trai, chúng ta phải nắm lấy nó. Mặt trời vẫn đang lên khi chúng tôi chuẩn bị đi đến Chronicle Ridge. Bất chấp cái nóng ngày càng tăng và tiếng ồn ào ngày càng tăng của trại, tôi vẫn có một cảm giác ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Chúng tôi đóng gói những thứ cần thiết, nước, dụng cụ sơ cứu, vũ khí và bản đồ đánh dấu, khúc quanh của con sông. Nhưng giữa sự hỗn loạn, tiếng xé gió của cánh quạt trực thăng ngày càng to hơn, báo hiệu quân tiếp viện đã đến. Một vài chiếc SUV màu đen, cửa sổ đen và đèn nhấp nháy, chạy về phía trại, tung lên những đám mây bụi sau lưng. Theo sau họ, một chiếc trực thăng cấp quân sự bay lượn trên đầu. Phù hiệu của nó mang biểu tượng của FBI. Khi các phương tiện dừng lại, các đặc vụ được trang bị vũ khí hạng nặng tràn ra, chuyển động của họ chính xác và phối hợp. Họ bắt đầu thiết lập một vành đai, liên lạc với nhau thông qua tai nghe. Từ chiếc SUV dẫn đầu, một dáng người cao lớn, vệ bước ra. Bộ đồ tối màu, sắc nét của anh ấy hoàn toàn tương phản với môi trường gồ ghề. Anh ta đưa ra một huy hiệu bạc xác định anh ta là đặc vụ Randall, chỉ huy lực lượng đặc nhiệm. Ánh mắt xuyên thấu của anh ta quét khắp trại, thu vào khung cảnh với vẻ uy quyền. Đôi mắt lạnh lùng của Randall gặp ánh mắt của Easy khi cô đến gần anh, bước đi đầy quyết tâm. Đặc vụ Randall, cô bắt đầu, giọng khẩn thiết. Chúng tôi có thông tin quan trọng liên quan đến các sự kiện đêm qua và những gì sắp xảy ra. Chúng tôi tin rằng có cách để chấm dứt các vụ giết người. Đặc vụ nhướng mày. Cô biết à? Hãy cho tôi những gì cô biết. Ánh mắt của Easy không hề dao động. Chúng tôi đã nhận được một tin nhắn. Nếu anh thắc mắc, một lời tiên tri từ trưởng lão của bộ lạc. Nó nói về nguồn gốc của Luke Skinwalker và cách ngăn chặn chúng. Có một thực thể khác, được gọi là đứa con của nước, người có thể giúp đỡ trong cuộc chiến này. Chúng tôi tin rằng chúng tôi biết cô ấy đang ở đâu và chúng tôi cần tìm ra cô ấy. Từ từ chờ đã, cô vừa nói Skinwalker à? Randall hỏi một cách hoài nghi. Hít một hơi thật sâu, tôi bước tới, đứng cạnh Easy. Đặc vụ Randall, tôi bình tĩnh nói, tôi hiểu rằng điều này nghe có vẻ khác thường, thậm chí có thể khó tin,
Nhưng những sự kiện xảy ra trong vài đêm qua không hề bình thường chút nào. Randall nhìn tôi đầy nghi ngờ, tay chống nạnh. Tiếp đi. Chúng tôi đã chứng kiến những sinh vật, những skinwalker không thể giải thích. Tôi tiếp tục, giọng nói vững vàng. Đây không phải chỉ là những cuộc tấn công ngẫu nhiên, chúng được dàn dựng, có tính chiến lược và ngày càng gia tăng về số lượng. Các phương pháp truyền thống sẽ không ngăn chặn được chúng. Đặc vụ cười khúc khích, rõ ràng là không mấy ấn tượng. Anh mong tôi tin rằng những sinh vật huyền thoại đang gây ra hỗn loạn này á? Nhìn xung quanh đi. Đây là khủng hoảng và tôi có một đội ngũ các chuyên gia đã được đào tạo để xử lý nó. Chúng ta không cần đi theo những câu chuyện cổ tích. Ben lên tiếng, giữ giọng điệu trầm tĩnh. Chúng tôi không yêu cầu ông tin chúng tôi mù quáng. Chúng tôi chỉ xin một cơ hội để chứng minh điều đó. Cho chúng tôi một đội, để chúng tôi dẫn dắt họ đến vị trí chúng tôi tin rằng là chìa khóa dừng lại. Nếu chúng tôi sai, ông không mất gì cả. Nhưng nếu chúng tôi đúng, có thể cứu sống vô số người. Đặc vụ Randall chỉnh lại cà vạt. Khuôn mặt anh ta hiện lên vẻ khó chịu và thích thú. Nhìn này, tôi đánh giá cao sự nhiệt tình của anh, nhưng FBI có các giao thức là có lý do. Chúng tôi có thông tin tình báo về một nhóm liên quan đến các hoạt động bất hợp pháp xung quanh khu bảo tồn. Chúng tôi tin rằng họ đứng sau các vụ giết người. Chúng tôi sẽ điều động vào đêm nay. Sự thất vọng của Easy có thể cảm nhận được. Tôi đã tận mắt nhìn thấy những sinh vật này. Đây không chỉ là một nhóm tội phạm lừa đảo. Nếu ông tham gia với suy nghĩ đó, ông đang đặt toàn bộ đội của mình vào nguy hiểm. Randall nheo mắt lại. Sự kiên nhẫn của anh ta rõ ràng đã giảm sút. Tôi đã làm việc này trong một thời gian dài. Tôi đã phải đối mặt với đủ loại mối đe dọa, từ khủng bố đến các tập đoàn ma túy. Tôi không cần một bài giảng từ đặc vụ tân binh và một vài cảnh sát địa phương mê tín. Giọng điệu bác bỏ của anh ta không còn chỗ để tranh luận. Mặt Easy đỏ bừng, vừa tức giận vừa tuyệt vọng. Thưa ông, tôi đã cống hiến cả cuộc đời mình cho cục. Tôi đã nhìn thấy nhiều điều, những điều không thể tưởng tượng được, đặc biệt là trong những đêm vừa qua. Tôi cầu xin ông xem xét lại. Chúng ta có thể có một giải pháp. Ông cần lắng nghe. Quai hàm của Randall nghiến chặt. Sự chịu đựng của anh ấy đối với cuộc trò chuyện rõ ràng đã hết. Ramirez, tôi ra lệnh cho cô tham gia chiến dịch tối nay. Không được thảo luận nữa. Cô ấy hít một hơi thật sâu, tìm kiếm trong mắt anh bất kỳ dấu hiệu hiểu biết nào. Không tìm thấy gì, cô gật đầu miễn cưỡng. Được rồi, nhưng hãy hứa với tôi một điều. Nếu mọi chuyện đi xuống, nếu ông thấy rằng đây không chỉ là những người bình thường mà chúng ta đang đối phó, ông sẽ xem xét đề nghị của chúng tôi. Hãy sẵn sàng trước 13 giờ, Randall nói, gạt bỏ mối lo lắng của Easy. Chúng tôi gọi điện cho cảnh sát trưởng Nakai để anh ta can thiệp, nhưng anh ta thông báo với chúng tôi rằng anh ta bó tay. Anh ta không có tiếng nói gì về hoạt động đang diễn ra của FBI. Không nản lòng, Ben và tôi quyết định tự mình giải quyết vấn đề. Chúng tôi không thể chờ đợi FBI hoặc điều hướng bộ máy quan liêu của họ. Có một việc cấp bách không thể bỏ qua. Khuôn mặt của Easy kiên định, quyết tâm của cô ấy rõ ràng như bầu trời sáng ngời. Cô ấy ở lại cùng đội của đặc vụ Randall, nhưng tinh thần của cô ấy ở bên chúng tôi, củng cố quyết tâm của chúng tôi. Chúng tôi tiếp cận đội SWAT của sở cảnh sát. Họ đã được thông báo về tình hình và đồng ý đi cùng chúng tôi. Họ là các chuyên gia, khuôn mặt của họ như những chiếc mặt nạ không thể đoán đọc. Nhưng ánh mắt của họ cho tôi thấy rằng họ sẵn sàng cho mọi điều phía trước. Cuộc hành trình đến Chronicle Ridge là một cuộc hành trình im lặng. Những lời nói đùa thông thường đi kèm với những chuyến thám hiểm như vậy rõ ràng là không có. Mỗi người chúng tôi đều chìm đắm trong suy nghĩ của chính mình, cân nhắc về sự to lớn của nhiệm vụ phía trước. Khi chiếc xe chạy đi hàng dặm, địa hình ngày càng trở nên hiểm trở, những con đường ít được xác định hơn. Chronicle Ridge hiện ra lờ mờ phía xa. Một tảng đá nguyên khối cổ kính đứng canh gác trên khung cảnh sa mạc. Mặt trời là kẻ giám sát hung hăng, những tia sáng của nó không ngừng nghỉ. Nhưng khi chúng tôi đến gần sườn núi, một luồng mát lạnh kỳ lạ tràn ngập không khí. Một sự bất thường trong cái nóng của sa mạc khiến tôi rùng mình. Chúng tôi đến chân Chronicle Ridge vào lúc hoàng hôn. Khúc quanh của con sông đúng như Chester mô tả, nơi mà dòng nước lên tiếng.
Tiếng róc rách êm dịu của dòng sông xen lẫn tiếng ếch kêu, một bản hòa âm tự nhiên hoàn toàn trái ngược với sự hỗn loạn của màn đêm. Ben và tôi dẫn đầu, đôi giày của chúng tôi lạo xạo trên sỏi và cát. Bản đồ là người bạn đồng hành không rời, được tra cứu dưới bóng mát hẹp của những cây cổ thụ vẫn sinh sôi ở đây một cách kỳ diệu. Dãy núi ở phía trước, bề mặt của nó chằng chịt vết khắc của vô số thế hệ. Chúng tôi tiến đến với sự tôn kính không chỉ đơn thuần thuộc về chúng tôi, như thể chính vùng đất này ra lệnh. Chúng tôi dàn ra thành một đoàn người thận trọng, mắt quan sát khung cảnh để tìm bất kỳ dấu hiệu nào phù hợp với những manh mối khó hiểu của Chester. Tiếng rì rào của dòng sông trở thành nhạc nền cho cuộc tìm kiếm của chúng tôi, một bản nhạc dường như rung động theo nhịp đập của chính vùng đất. Mặt trời đổ, những cái bóng dài ngoằn ngoèo trên khuôn mặt hiểm trở của Chronicle Ridge, như thể những bức tranh cổ xưa khắc trên đá đang kéo dài ra để thì thầm những bí mật được giữ kín từ lâu. Mỗi tảng đá, mỗi khúc quanh trên dòng sông đều có cảm giác như nó có thể là cánh cửa dẫn đến những sự thật bị che giấu, dẫn đến đứa con của nước đang chờ đợi. Chúng tôi đến khúc quanh của dòng sông, nơi nước chảy sâu và tối đen dưới bóng của tảng đá lớn. Khi mặt trời lặn xuống dưới đường chân trời, mặt trăng bắt đầu mọc lên, tỏa ánh sáng bạc lên khung cảnh. Chronicle Ridge được tắm trong ánh sáng thanh tao này, biến đổi từ một người khổng lồ khắc kỷ thành một ngọn hải đăng thần bí. Những bức tranh khắc trên đá, ban ngày chỉ là tiếng vọng của những giọng nói cổ xưa, giờ đây dường như sống lại dưới ánh sáng của mặt trăng. Những bức tranh khắc trên đá, tắm trong ánh sáng bạc của mặt trăng, vẫy gọi chúng tôi đến gần hơn. Những đường nét và đường cong cổ xưa của chúng gợi ý một ngôn ngữ lâu đời hơn cả ngôn từ. Chúng dường như đang nhảy múa dưới ánh trăng, một bản giao hưởng thầm lặng được khắc trên đá. Tôi đặc biệt bị thu hút bởi một hình tượng, một hình xoắn ốc dường như bắt chước khúc quanh của dòng sông. Tôi lướt ngón tay trên các rãnh của nó, cảm nhận nhịp đập của thời đại. Khi mặt trăng lên cao hơn, chiếu ánh sáng lên những đường ngoằn ngoèo của những bức tranh khắc đá, Ben và tôi đi theo đường nét xoắn ốc mô phỏng khúc quanh của con sông. Nó dẫn chúng tôi đến một lối đi hẹp khuất tầm quan sát thông thường, một con đường bí mật được khoét sâu vào sườn núi. Không khí trở nên mát mẻ hơn khi chúng tôi tiến lên, mùi hương của nước và đất giàu khoáng chất tràn ngập. Các bức tường của lối đi nhẵn nhủi, bị bào mòn bởi thời gian và các yếu tố, và chúng dường như đang ngân nga một nguồn năng lượng tĩnh lặng. Đây đó, địa y phát quang tỏa ra ánh sáng mờ nhạt như của thế giới khác, để lộ thêm những bức tranh khắc đá mô tả cảnh các thiên thể, nước và những nhân vật có thể là cặp song sinh thần thánh trong truyền thuyết Navajo, Nayen, Nyanesgani và Tobadzishini. Chúng tôi dừng lại trước một tảng đá lớn, phẳng nằm ở giữa lối đi. Nó được bao quanh bởi một hồ nước cạn phản chiếu ánh trăng, biến khu vực này thành một bàn thờ tự nhiên. Bầu không khí nơi đây thay đổi rõ rệt khi chúng tôi bắt gặp những dấu hiệu của một nghi lễ gần đây. Những tàn tích còn sót lại nằm rải rác, một vòng tròn đá, những ngọn nến cháy dở và những mảnh gốm có thể từng đựng các loại thảo mộc hoặc dầu linh thiêng. Rõ ràng là nghi lễ không được phép đi đến hồi kết. Những viên đá bị lật úp, những ngọn nến vụt tắt một cách vội vã, nói lên sự hoảng loạn. Nhưng có một dòng chảy ngầm của sự hỗn loạn, một sự gián đoạn bạo lực dường như đã phá vỡ sự thiêng liêng của nơi này. Mặt đất bị xáo trộn, lớp đất mềm ở rìa đá bị bào mòn bởi những vết trầy xước và vết kéo. Những vết kéo dẫn chúng tôi đến mép vực cạn. Mặt nước xao động khi chúng tôi đến gần, tạo ra những gợn sóng trên bề mặt, biến dạng hình ảnh phản chiếu của mặt trăng thành hàng ngàn mảnh vỡ. Tim tôi đập loạn nhịp khi tôi đưa mắt dõi theo dấu vết, và cảm giác sợ hãi bao trùm lấy tôi như một tấm vải liệm. Nước trong vắt như pha lê. Tuy nhiên khi những gợn sóng lặng xuống, một hình thù tối tăm hiện rõ bên dưới bề mặt. Cái lạnh trong không khí ngày càng nhức nhối hơn khi chúng tôi nhìn chằm chằm vào hồ nước ngập ánh trăng. Mặt nước phẳng lặng như thủy tinh. Hình thù tối tăm bên dưới trở nên rõ ràng hơn, và hơi thở của tôi nghẹn lại khi tôi nhận ra đó là một cơ thể lơ lửng dưới vực sâu, như thể được chính dòng sông nâng niu. Khung cảnh thanh bình bao trùm sự kinh hoàng của phát hiện này. Tôi quỳ bên mép nước, những tảng đá lạnh và cứng bên dưới tôi. Cơ thể của một người phụ nữ,
mái tóc bồng bềnh quanh người như một quầng sáng đen tuyền. Cánh tay của cô ấy được sắp xếp với sự cân nhắc kỳ lạ. Một tay giơ lên phía trên cô ấy như thể đang tìm kiếm sự cứu rỗi. Cô ấy mặc trang phục truyền thống, lúc này đã ướt sũng và ôm chặt lấy cơ thể. Ben đến gần tôi, khuôn mặt anh ấy ẩn chứa sự cam chịu nghiệt ngã. Chúng tôi đã từng chứng kiến cái chết trước đây, nhưng không phải như thế này. Với sự lo lắng, chúng tôi đưa tay xuống nước để kiểm tra cô ấy. Tay chúng tôi phá vỡ hình ảnh phản chiếu của mặt trăng. Đôi mắt người phụ nữ nhắm nghiền. Trong khoảnh khắc tuyệt vọng thoáng qua, tôi muốn tin rằng cô ấy chỉ đang ngủ, rằng cô ấy sẽ tỉnh dậy và giải thích mọi chuyện. Nhưng khi chúng tôi kéo cô ấy lên bờ, sự thật là không thể phủ nhận. Làn da của cô mang dấu vết của bạo lực, những vết bầm tím và trầy xước kể lại câu chuyện về một cuộc đấu tranh, về một cuộc sống bị cướp đi một cách tàn nhẫn. Trong tay cô ấy là một vật thể dường như đang phát ra ánh sáng từ bên trong. Với sự tôn kính, tôi cẩn thận cạy vật đó ra khỏi tay cô ấy. Đó là một hòn đá, được chạm khắc tinh xảo với những biểu tượng như những bức tranh khắc đá trên sườn núi, vẫn còn mang hơi ấm, như thể nó đang lưu giữ chút sinh lực tàn dư cuối cùng của cô gái. Tôi kiểm tra viên đá. Hơi ấm của nó lan tỏa khắp lòng bàn tay tôi, trái ngược hẳn với cái lạnh chết người tỏa ra từ cơ thể người phụ nữ. Đó là một khoảnh khắc siêu thực và thân mật. Vầng trăng đổ bóng dài lung linh như thể đang than khóc cho thảm kịch trước mắt chúng tôi. Những hình tượng được khắc trên đá dường như đang nhảy múa với cuộc sống của riêng chúng, gợi ý về những bí mật nằm ngoài tầm hiểu biết, một câu chuyện đã kể được một nửa. Đột nhiên, chiếc bộ đàm của tôi rung lên, phá tan bầu không khí yên tĩnh kỳ lạ. Giọng nói của Easy, trước đây rất bình tĩnh, giờ đã đầy hoảng loạn. Chúng tôi đang bị tấn công. Chúng ở khắp mọi nơi. Đường truyền tràn ngập âm thanh của tiếng súng và tiếng la hét, âm thanh hỗn tạp không thể nhầm lẫn của một cuộc giao tranh tàn khốc. Tôi bấm máy phát, giọng tôi khàn đi. Easy, cô đang ở đâu? Có tiếng nhiễu từ radio và sau đó giọng Easy lại vang lên, căng thẳng và khó thở. Chúng tôi bị kẹt ở gần rìa phía bắc. Một loạt súng khác át đi giọng cô ấy, âm thanh hỗn loạn vang lên phía sau. Easy, cố lên. Tôi hét vào radio, nhưng phản hồi duy nhất là một tiếng rít the thé, rồi im lặng. Tay tôi run rẩy, chiếc bộ đàm tuột khỏi tay khi tôi cố gắng giữ bình tĩnh. Khuôn mặt Ben đanh lại, những nếp nhăn quanh miệng sâu hơn. Chúng ta phải đi, ngay bây giờ. Sự gấp gáp như ngọn lửa bùng cháy trong huyết quản khi chúng tôi vội vã đứng dậy khỏi cảnh tượng lạnh lẽo bên bờ sông. Chúng tôi để lại thi thể người phụ nữ nguyên vẹn như lúc chúng tôi tìm thấy. Cô ấy hệt như người canh gác im lặng cho những bí ẩn mà chúng tôi chưa thể giải mã. Trong khi viên đá khắc kia giờ đây nặng trĩu trong túi tôi. Những đám bụi từ cuộc rời đi vội vàng của chúng tôi vẫn lơ lửng trong không khí. Nó như một đám mây phản chiếu sự hỗn loạn trong lòng tôi. Chiếc xe của chúng tôi lướt nhanh qua địa hình gồ ghề. Tiếng còi hú vang lên như tiếng khóc than của một ai đó khi chúng tôi chạy về phía hiện trường của cuộc gọi cầu cứu. Tay Ben vững vàng trên vô lăng, trong khi tôi bám chặt tay nắm cửa với sự căng thẳng không nguôi. Khi đến vùng đất trống, cảnh tượng hiện ra trước mắt chúng tôi như một cơn ác mộng giữa hiện thực khiến tâm hồn tôi lạnh buốt. Cánh đồng xưa kia từng là nơi yên bình cho đàn cừu gặm cỏ. Giờ đây nó lại biến thành một bức tranh kinh hoàng của sự hủy diệt và chết chóc. Tiếng kêu thảm thiết của những con cừu hấp hối tạo thành một bản hợp xướng đầy ám ảnh, hòa cùng tiếng lửa thiêu đốt tàn phá những phương tiện và trực thăng còn sót lại của FBI, khung xe xoắn lại và đen kịt vì lửa. Mặt trăng, một nhân chứng lặng lẽ ngắm nhìn từ trên cao, chiếu ánh sáng nhợt nhạt lên những cảnh tượng kinh hoàng và ghê rợn ấy, làm sáng bừng cảnh vật vốn dĩ ma mị. Xác các đặc vụ và động vật nằm rải rác khắp cánh đồng. Một số bị biến dạng đến mức không thể nhận ra, đó là bằng chứng cho sự tàn bạo của những kẻ tấn công. Không khí nồng nặc mùi kim loại cháy và mùi của xác thịt, một mùi hôi thối, tấn công các giác quan, làm chúng tôi có cảm giác choáng ngợp. Dạ dày tôi quặn lên trước những cảnh tượng ấy, hiện thực tàn khốc ập đến với một sức mạnh khủng khiếp. Đây không phải một trận thua, mà là một cuộc tàn sát. Máu và nhiên liệu làm cho mặt đất trông có vẻ trơn trượt hơn trước.
Nó là một hỗn hợp nguy hiểm phản chiếu ánh lửa. Giữa sự hỗn loạn, dấu vết của một cuộc phòng thủ đầy tuyệt vọng vẫn còn hiện rõ. Vỏ đạn vương vãi khắp nơi, thi thể của các đặc vụ nằm phía sau những hàng rào chắn tạm thời. Họ đã cố gắng ngăn chặn đợt tấn công dữ dội vào những giây phút cuối cùng của cuộc đời. Chết tiệt. Ben lẩm bẩm, hiếm khi anh mất bình tĩnh. Lời nói của anh phản ánh suy nghĩ của tôi. Chúng ta đã cảnh báo họ rồi mà. Chúng tôi nhanh chóng di chuyển, tạo thành đội hình cực kỳ quen thuộc từ những buổi tập luyện đầy căng thẳng trước đó. Ánh đèn pin của chúng tôi xuyên qua bóng tối, tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu của sự sống giữa cảnh tàn phá, dù chỉ một chút. Mùi khói khét làm ngứa cổ họng, nhưng chúng tôi vẫn tiến lên, từng bước một lại lộ ra một cảnh tượng khủng khiếp khác. Sự im lặng ngột ngạt sau cuộc tàn sát quả thật làm người ta khó chịu. Nó chỉ bị phá vỡ bởi tiếng lửa tàn lụi và tiếng kêu than xa xăm của những con vật bị thương. Sự hỗn loạn có vẻ như đã kết thúc, nhưng trực giác của tôi cảm thấy rằng đây chỉ là sự bình yên giả tạo. Nó chỉ là một trong những lần ngừng lại tạm thời cho cuộc săn lùng tiếp theo của kẻ săn mồi mà thôi. Tôi ra hiệu cho Ben và phần còn lại của đội. Những cử chỉ của tôi sắc bén, truyền đạt một lời cảnh báo im lặng, nhắc nhở bọn họ phải luôn cảnh giác. Chúng tôi tiến lên với một đội hình chặt chẽ, quét qua đống tàn phá với độ chính xác cao. Tia sáng của đèn pin chiếu vào một hình dáng gục xuống cạnh bên một mảnh kim loại bị xoắn. Đó là đặc vụ Randall. Bộ đồ của anh ta nhuốm đầy tro và máu, đôi mắt mở to, miệng vẫn còn mở. Như thể trước khi chết, anh đã cố gắng hét lên nhưng không thành. Tôi cúi xuống bên cạnh anh, tay tôi chần chừ chạm vào cổ tay anh, mặc dù tôi biết sẽ không tìm thấy bất kỳ mạch đập nào. Đột nhiên, một tiếng thét rợn người xé toạc sự im lặng. Nó cao vút, mang đến cho chúng tôi cảm giác tuyệt vọng. Âm thanh kia khiến máu trong người tôi lạnh đi. Chúng tôi đồng loạt xoay người, adrenaline bùng lên, tiếp tục tìm kiếm nguồn gốc của nỗi kinh hoàng. Tia sáng của đèn drone dày khi chúng tôi tiến đến một khoảng trống. Mặt đất bị cào xé, như thể nó đã bị một sinh vật quái dị tàn phá. Ở đó, giữa sự pha trộn kỳ quặc của những bóng đen và ánh sáng của lửa, chúng tôi bắt gặp thứ đó, một hình dạng kỳ quái, cứ như thể nó không bị ràng buộc bởi bất kỳ luật lệ tự nhiên nào. Một skinwalker. Đôi mắt nó tỏa ra ánh sáng màu đỏ ao, ánh mắt ấy phản chiếu sự tà ác gần như có thể chạm được. Sinh vật kia đang kéo một hình bóng phía sau. Và tim tôi như ngừng đập khi nhận ra người đang mặc chiếc áo khoác FBI rách dưới đó là Easy. Cô ấy còn sống, nhưng tính mạng hiện tại rất mong manh, cơ thể cô để lại một vệt máu dài. Hình ảnh Skinwalker kéo lê cơ thể cô ấy thật kinh hoàng, những ngón tay dài và móng vuốt sắc nhọn của nó cứ như được tạo ra từ bóng tối vậy. Easy vật lộn yếu ớt, tiếng kêu của cô ấy thảm thiết, một nỗi sợ hãi dâng lên trong lòng tôi. Skinwalker quay đầu. Có vẻ như đã cảm nhận sự hiện diện của chúng tôi, rồi nó nhếch môi, tạo thành một nụ cười cực kỳ ghê tởm. Nó nghiến răng, tiếng xì xào rùng rợn vang lên từ cổ họng nó. Âm thanh ấy lạnh lẽo như một lời nguyền. Ánh trăng yếu ớt chiếu sáng cảnh tượng đó, làm lộ rõ từng chi tiết cực kỳ khủng khiếp. Hơi thở hắc hóa của sinh vật hiện rõ trong bầu không khí lạnh lẽo. Gương mặt Easy bị biến dạng bởi nỗi đau đớn mà cô phải chịu đựng. Mảnh đất đẫm máu. Bàn tay của nó đang giữ chặt trên người Easy, cứng nhắc, móng vuốt đâm sâu vào da thịt khi cô ấy cố gắng vùng vẫy, để lại những vết máu đỏ nổi trên da cô. Với sự dũng cảm bất ngờ, không biết được lấy cảm hứng từ đâu, tôi bước lên phía trước, giọng nói dứt khoát dù lòng mình vẫn đang run rẩy. Để cô ấy xuống, tôi la lên với cái thứ mang hình dạng quái vật kia. Súng của tôi đã sẵn sàng, nhưng tôi biết rằng đạn không đủ để đối phó với loài sinh vật như thế. Skinwalker dừng lại, và trong một khoảnh khắc, thời gian dường như chậm lại. Tiếng nói yếu ớt của Easy được hình thành bởi nỗi đau và sự sợ hãi. Xin hãy, cứu tôi. Giọng cô ấy run rẩy, máu vẫn còn chảy trên miệng. Ánh mắt của Skinwalker chỉ lướt ngang qua thôi, cũng đã đủ để làm chúng tôi cứng đơ. Một sự sợ hãi nặng nề như đang giam giữ chúng tôi, cùng với ánh nhìn chăm chú của nó. Nó dường như xem xét chúng tôi, nghiêng đầu với sự hiếu kỳ đầy ác ý, như thể chúng tôi chỉ là những kẻ tò mò xâm nhập vào lãnh địa của nó. Dù trời vẫn còn đang nóng rực, tuy vậy, không khí vẫn trở nên lạnh lẽo hơn. Ánh lửa không thể xua tan đi được sự lạnh lẽo kỳ quái từ sinh vật đáng sợ đó.
Với sự di chuyển nhanh nhẹn hoàn toàn không phù hợp với cái hình dạng kỳ quái kia, nó nâng cơ thể lảo đảo của Easy lên vai. Tiếng kêu của cô ấy bị át đi bởi lớp da gồ ghề của nó. Một cử động liền mạch cứ tưởng chỉ có trong phim, sinh vật kia nhảy xa, những động tác của nó chứa đựng đầy ác ý. Mỗi bước chân dường như làm đất đá rung lên, để lại sau lưng một dấu vết của sự nhiễm độc. Đêm tối dường như đang cố gắng né tránh đường đi của Skinwalker, như thể ngay cả bóng tối cũng sợ hãi thứ gì đó mà nó mang theo. Chúng ta phải đuổi theo nó, tôi hét lên với sự cấp bách. Chúng tôi điều khiển chiếc xe bọc thép để săn lùng nó, cố gắng lần theo dấu vết của sự tàn phá do Skinwalker gây ra. Cuộc săn đuổi bỗng chốc trở thành một cuộc chạy đua đầy cuồng nộ, mỗi giây phút dường như kéo dài đến vô hạn. Đội của chúng tôi được thúc đẩy bởi sự sợ hãi và cơn giận dữ, bắt đầu cuộc chạy đua với cái thứ kia qua những địa hình nguy hiểm. Nó dẫn chúng tôi đến chân của một ngọn núi cao vút, hình dạng nhọn như một vết sẹo sắc nét trên bầu trời đầy sao. Skinwalker leo lên mặt núi đầy đá dốc với tốc độ và sự khéo léo không thể tin được. Bóng dáng của nó đôi khi nhấp nhô trong ánh trăng, trông giống hệt một con quái vật đến từ những câu chuyện đầy ám ảnh được lưu truyền từ thời xa xưa. Một bầu không khí nguyên thủy bao quanh ngọn đồi, như thể chính đất đá biết rõ sự hiện diện của sinh vật mà nó đang mang vậy. Xe của chúng tôi bỗng chốc dừng lại đột ngột, tạo ra một đám bụi và sỏi. Chúng tôi biết không thể tiếp tục di chuyển bằng xe nữa. Phần còn lại của hành trình bắt buộc bọn tôi phải đi bộ. Mỗi người trong đoàn đều tỏ ra nghiêm trang, chuẩn bị sẵn sàng cho việc leo núi. Chúng tôi kiểm tra lại trang bị với sự bình tĩnh nhất có thể, nhưng trái tim ai nấy đều đập mạnh, như tiếng trống khi trận chiến bắt đầu vậy. Đoạn leo núi này đúng thật là một thử thách. Nó như một cuộc hành trình dựng đứng thẳng từ đáy đến đỉnh, khiến cơ thể và tinh thần chúng tôi đều bị thử thách đến cùng. Đôi giày chúng tôi cọ sát với đá cứng, cố gắng tìm cách giữ thăng bằng trên những vạt đất hẹp và các tảng đá nhô ra. Cát đá lở rơi xuống dốc, luôn nhắc chúng tôi phải cẩn trọng trên mỗi bước đi. Những ngón tay cùng với bàn tay ẩm ướt kéo chúng tôi lên trên, những cơ bắp trong cơ thể chúng tôi cháy lên từng cơn đau đớn. Không khí trong đêm trở nên lạnh lẽo và tĩnh lặng. Những âm thanh thông thường của thiên nhiên biến mất, dường như cả thế giới bỗng chốc im lặng vậy. Chỉ có tiếng thở dốc của chúng tôi và tiếng lách cách của trang bị quân sự làm nên những âm thanh duy nhất. Dấu vết của Skinwalker đã làm xáo trộn ngọn núi, để lại những tảng đá di chuyển và một cảm giác tồi tệ đang bám trên mỗi khối đá, hệt như dấu vết của một linh hồn bị bắt giữ. Khi chúng tôi lên đến đỉnh núi, con quái vật đang đứng đó chờ chúng tôi tại cửa ngõ của bóng tối. Hình dáng đen kịt của nó hiện lên trước màn đêm. Nó giơ cao cơ thể của Easy, người bạn nhỏ yếu đuối của tôi, như một phần thưởng của nó. Hơi thở của chúng tôi dồn dập, vũ khí cũng đã sẵn sàng rồi. Nhưng dẫu vậy, bàn tay của chúng tôi vẫn run lên. Chúng tôi biết rằng bất cứ sự nhầm lẫn nào cũng có thể dẫn đến hậu quả chết người. Đôi mắt của Skinwalker được chiếu sáng bởi ánh sáng hoang dã, ánh mắt kia như chứa đựng thông minh của nó. Nó quay sang nhìn chúng tôi. Khoảnh khắc ấy, thế giới dường như ngừng lại, âm thanh còn lại duy nhất là tiếng tim tôi đập mạnh trong tai. Và rồi, với âm thanh sắc bén, cùng một tiếng cười kinh dị, nó buông Easy xuống đất. Cô ấy rơi xuống đất với một tiếng va chạm đáng sợ, cơ thể lăn lóc trong lớp bụi. Sinh vật đó nghiêng đầu, quan sát chúng tôi, và ngay lập tức chúng tôi hiểu, nó không chỉ trốn tránh mà còn đang đùa giỡn với chúng tôi. Easy nằm bất động trong bụi đất. Cảnh tượng ấy khiến tim chúng tôi thắt lại và máu như đông cứng. Nhưng rồi, một điều kỳ diệu xảy ra. Cô ấy cựa quậy. Ban đầu, những cử động của cô ấy cứ như một con rối bị kéo bởi những sợi dây vô hình. Sau đó, nó dần trở nên mượt mà khi cô ấy đứng lên. Những vết thương đáng lẽ đã khiến cơ thể cô tê liệt, giờ đây dường như nó không ảnh hưởng gì đến cô ấy. Ánh trăng chiếu lên khuôn mặt cô ấy, tạo ra một màu sắc ma mị. Đôi mắt xanh của cô sáng lên một cách kỳ lạ khi cô ấy quay mặt về phía chúng tôi. Với giọng nói mang sức nặng của thời gian nơi sa mạc, cô ấy cất tiếng. Lời nói của cô lạnh lẽo như băng tuyết mùa đông, mặc dù hiện tại bọn tôi đang ở trên sa mạc. Các người đã đi xa đến vậy, chỉ để thấy bản thân bị cuốn sâu hơn vào bẫy. Môi cô ấy nhếch lên một nụ cười kinh dị, dù đôi mắt vẫn lạnh lẽo. Tôi lùi lại một bước,
tay siết chặt vũ khí. Lời nói của cô ấy không có ý nghĩa. Chúng rời rạc, cứ như những mảnh ghép rối loạn không khớp vào nhau. Tôi quan sát xung quanh, cảm giác lo lắng càng thắt chặt hơn trong dạ dày. Sự thật phũ phàng ập đến. Chúng tôi đã bị dồn vào đây, bị điều khiển đến chính xác vị trí này. Địa hình lạ lẫm, gồ ghề với những tảng đá sắc nhọn và lối đi hẹp không có trên bản đồ. Đó là lúc tôi nhận ra cảm giác lạnh lẽo và tuyệt vọng đang bao trùm. Chúng tôi đã bị lừa vào một cái bẫy. Sinh vật đó không chạy trốn vào bóng tối. Nó dẫn chúng tôi đến đây, dưới ánh trăng dường như là một kẻ đồng lõa im lặng. Không khí như đang sống, căng thẳng đến mức cảm nhận được trên da. Những ngọn lửa bập bùng từ vụ thảm sát xa xôi giờ chỉ còn là tiếng vang yếu ớt. Một sự nặng nề bao trùm chúng tôi, như thể bầu không khí đã dày đặc lên vì sự đe dọa. Tôi dùng đèn pin quét qua địa hình đầy nguy hiểm kia, và đó là khi tôi thấy ánh mắt lấp lánh, không chỉ một đôi mà là rất nhiều, vây quanh chúng tôi trong im lặng. Sự thật đập vào tôi như một cú tát. Chúng tôi hoàn toàn bị bao vây. Giọng của Ben vang lên, thấp và gấp gáp, phá vỡ sự im lặng đè nén trong tôi. Vào vị trí phòng thủ, ngay bây giờ. Mệnh lệnh của anh được thực hiện ngay lập tức. Chúng tôi di chuyển đồng bộ, lưng tựa vào nhau, tạo thành một vòng tròn chặt chẽ. Vũ khí được chĩa ra ngoài, hướng về những kẻ tấn công vô hình có đôi mắt sáng lấp lánh, như thợ săn đang rình rập chờ mồi. Trăng trên cao bị che khuất bởi những đám mây đang di chuyển nhanh. Như thể, chính bầu trời cũng đang nhắm mắt làm ngơ trước sự tàn khốc sắp diễn ra. Cuộc chiến bắt đầu diễn ra, nó đến như tiếng thì thầm của tử thần, im lặng nhưng được báo trước bởi tiếng gió vù vù. Những skinwalker, hình dạng của chúng là một sự nhại lại đáng sợ từ hình dáng con người. Chúng lao ra từ bóng tối, chân tay chúng vặn vẹo theo những góc độ không tự nhiên khi chúng xông đến chúng tôi. Những tên skinwalker đầu tiên lao tới, một bóng mờ của ác ý và chân tay vặn vẹo. Đạn bay làm màn đêm lóe sáng bởi những tia sáng phản kháng khi chúng tôi cố gắng giữ vững hàng ngũ chống lại cơn ác mộng đang tiến gần. Tôi cảm nhận được tác động của những viên đạn khi trúng đích. Tiếng la hét từ cổ họng của những sinh vật ngã xuống tạo nên một khúc ca ghê rợn giữa những âm thanh hỗn loạn của trận chiến. Nhưng cứ mỗi con thú ngã xuống, một con khác lại thế chỗ. Số lượng của chúng dường như vô tận. Một làn sóng đen tối cứ như muốn ập đến chúng tôi. Trong khoảnh khắc đó, nỗi kinh hoàng hoàn toàn chiếm lĩnh tôi. Tôi chợt nhận ra rằng chúng tôi không phải là thợ săn ở đây. Chúng tôi là con mồi bị lấn át bởi những sinh vật không tên. Tiếng hú của chúng là những tiếng hò reo của chiến trận, rùng rợn như con người nhưng lại hoàn toàn khác hẳn. Chúng lao vào vòng tròn của chúng tôi với sức mạnh của một cơn bão, móng vuốt và răng nanh lộ ra, đôi mắt rực cháy với sự căm thù cổ xưa và sâu sắc. Không khí đầy tiếng súng nổ, tiếng gầm gừ cùng hòa trộn với âm thanh át kinh tởm của máu thịt bị xé toạc. Thế giới bỗng chốc thu nhỏ, giờ đây chỉ còn lại nguyên tắc từ thời nguyên thủy của loài người. Giết hoặc bị giết. Cuộc chiến trở thành một vũ điệu tuyệt vọng, một trận cận chiến nơi móng vuốt và răng nanh gặp gỡ nắm đấm và báng súng. Chúng tôi vung vũ khí với sự dữ dội, sinh ra từ bản năng thuần túy, mùi kim loại của máu dày đặc trong không khí. Những sinh vật ở khắp mọi nơi, tiếng rít và gầm gừ của chúng tạo nên một bản giao hưởng kinh hoàng tràn ngập trong đêm. Tôi cảm nhận được nỗi đau đớn không thể tả khi móng vuốt xé qua cánh tay và sự nóng ấm của máu lan tỏa sau đó. Thế nhưng không có thời gian để tôi chìm đắm trong nỗi đau, cũng chẳng còn chỗ cho nỗi sợ hãi trong tâm trí. Cuộc chiến vẫn đang diễn ra xung quanh, mọi thứ xô đẩy, lẫn lộn với nhau. Nhưng trong khoảnh khắc ấy, chỉ có tôi và con quái vật này. Tôi quay đầu, thấy một con skinwalker đang lao tới, và tôi cũng chẳng còn thời gian để suy nghĩ. Tay tôi thao tác nhanh chóng trên khẩu súng trường, nhưng khi tôi bấm nút bắn, chỉ nghe tiếng kêu vô hồn khi súng hết đạn. Âm thanh đó hóa ra lại đáng sợ hơn tất cả những tiếng ồn xoay quanh chúng tôi. Đối mặt với sự tuyệt vọng, tôi không còn lựa chọn nào khác ngoài việc nắm lấy nòng súng và vung lên mọi sức mạnh mà cơ thể đang được adrenaline thúc đẩy. Đầu súng va vào sọ của con quái vật với một tiếng bốp kinh hoàng. Âm thanh của sự va chạm lan tỏa khắp xương sống của tôi, nhưng nó cũng thức tỉnh tôi khi tôi nhìn thấy sự chịu đựng và sự quyết tâm trên gương mặt của nó. Con quái vật lập tức quay lại, sự tức giận và đau đớn nổi lên trong ánh mắt nó.
Nó không chần chừ, lao thẳng vào tôi, mạnh vô cùng. Đôi mắt nó đang đốt cháy với một sự thông minh mà dường như điên cuồng. Chúng tôi vá vào nhau, ngã xuống mặt đất, đầu tôi đập vào đá, những vì sao bỗng lóe lên trong tầm nhìn của tôi. Với sức mạnh của một con thú, tôi cố gắng đấu lại với nó bằng một năng lượng hoang dã, đầy sinh lực. Nhưng con quái vật không phải dạng vừa, nó nặng nề và hung dữ hơn bao giờ hết. Con quái vật trên tôi gầm thét, hơi thở tanh tưởi của nó làm cho người ta ám ảnh. Tôi cảm nhận được móng vuốt sắc nhọn của nó đang xé qua hàng phòng thủ của tôi, gần đến cổ họng. Nhưng chẳng có thời gian cho sự sợ hãi hay đắn đo nữa. Bên cạnh, tôi nhìn thấy cấp dưới đan so của tôi rơi xuống, cổ họng anh ta bị xé toạc bởi những chiếc răng lấp lánh dưới ánh trăng. Tiếng gầm thét và tiếng đánh nhau giữa bọn tôi với bọn chúng cắt vào tai, làm lạnh cả linh hồn. Nếu tôi không hành động nhanh chóng, tôi cũng sẽ chết như vậy. Khi móng vuốt của Skinwalker tiến đến gần cổ họng tôi, hơi thở hôi thối nóng bừng của nó vẫn đang hiện rõ trên mặt. Tôi bỗng bất ngờ làm điều đó, mặc kệ cho sự hoảng loạn của tôi. Tay tôi nhấp nháp với máu của riêng mình, với lấy khẩu súng điện bên hông. Tôi dùng ngón tay trườn quanh tay cầm, kim loại lạnh lẽo quen thuộc lại trở thành vị cứu tinh của tôi trong cuộc chiến này. Với một tiếng hét đến đau cả cổ họng, tôi đẩy nòng súng vào bụng của con quái vật và bóp cò. Âm thanh của súng vang dội như một lời tuyên bố quyết liệt. Tiếng kêu thảm thương của Skinwalker gần như con người, nó cứ như đang phản chiếu nỗi đau của riêng tôi. Nó rút lui, chỉ cần một lúc để tôi có thể trốn thoát. Độ giật từ cú bắn khiến thế giới xung quanh nó xoay chuyển khi con quái vật lảo đảo bước lui. Tôi trườn lên đôi chân của mình, mắt chói lóa với những đốm mỡ đen khi tôi chiến đấu để giữ cho mình tỉnh táo. Máu từ vết thương trên tay như một lời cảnh báo được gửi đến tôi. Không khí ngập tràn mùi sắt của máu và mùi hôi của thuốc súng. Đồng đội của tôi là những bóng ma trong khói, tiếng súng bắn của họ là nhịp đập trong ban đêm của cuộc hỗn loạn. Cơ thể tôi là tổ hợp của nỗi đau, mỗi chuyển động là một cơn đau đớn. Nhưng không có thời gian để đánh giá tổn thương, sự sống còn là điều duy nhất quan trọng bây giờ. Qua màn sương mù, tôi thấy Easy, hoặc cái gì đó đang mang gương mặt của cô ấy, di chuyển với một sự uyển chuyển kỳ lạ qua cuộc hỗn loạn. Có gì đó sai lệch trong những bước chân của cô, nó không hài hòa làm cho mỗi sợi thần kinh của tôi nhức nhối. Cô ấy đến gần, quá gần. Đôi mắt cô ấy chạm vào tôi. Chúng không còn màu xanh ấm áp mà tôi nhớ nữa, mà là một ánh nhìn trống trơn và lạnh lẽo. Tôi nâng súng, nòng súng rung chuyển khi tôi cố gắng tập trung vượt qua cơn đau và chóng mặt. Tôi tiến về phía cô ấy, mỗi bước là một cuộc chiến chống lại cơn chóng mặt đang che mờ các giác quan của tôi. Màn đêm dường như bao trùm xung quanh chúng tôi. Một tấm màn che được dệt từ bóng tối và nỗi sợ hãi. Easy, tôi gọi to. Cái tên đó là lời cầu xin, hy vọng chống lại sợ hãi. Khi tôi đến gần, ánh trăng đổ bóng kỳ lạ lên khuôn mặt cô ấy. Cô ấy cười. Đó là một sự bắt chước kỳ quái của người tôi từng biết. Những con cừu con bị lạc. Cô ấy thì thầm, giọng nói như lưỡi dao của sự chế giễu và điên cuồng. Thật dũng cảm, thật ngu ngốc. Tôi giơ vũ khí lên, tay tôi vững vàng hơn tôi tưởng. Cô ấy cười nhạo những nỗ lực yếu ớt của tôi. Một âm thanh vặn xoắn trong không khí, biến thành một bản giao hưởng của những lời thì thầm từ thế giới khác. Cô ấy bước lại gần, và tôi chuẩn bị tinh thần, sẵn sàng chống lại bất cứ điều gì xảy ra. Nhưng đó không phải là đòn tấn công vật lý có thể hạ gục tôi. Một làn sóng năng lượng phát ra từ cô ấy, đột ngột khiến tôi nghẹt thở. Một luồng sức mạnh siêu nhiên thô sơ đập vào tôi như một cú đánh hữu hình. Đầu gối tôi khuỵu xuống, thế giới quay tròn, và tôi rơi xuống, mặt đất lao lên đón lấy tôi. Khi bóng tối tràn vào tầm nhìn của tôi, điều cuối cùng tôi nhìn thấy là Easy, hoặc sinh vật mang dáng vẻ của cô ấy, đứng phía trên tôi, khuôn mặt bí ẩn giữa bóng tối và ánh sáng. Vị máu tanh đặc trong miệng tôi, và một cảm giác tê dại kỳ lạ lan khắp tứ chi. Và rồi, chẳng còn gì ngoài bóng tối, một vực thẳm nuốt chửng tôi. Âm thanh của trận chiến chìm vào im lặng khi tôi bất tỉnh. Dần dần, bóng tối bao trùm các giác quan của tôi bắt đầu tan ra, giống như gỡ bỏ một bức màn đen tối. Ý thức trở lại như từng mảnh ghép,
Mỗi khoảnh khắc là một mảnh ghép rời rạc của một câu đố lớn và u ám hơn. Thính giác là thứ đầu tiên thức giấc và chúng phải đón nhận một âm thanh khiến tôi lạnh sống lưng. Giọng nói khẩn cấp, khàn khàn của Mandy, giọng nói của cô ấy là sự pha trộn của cảm giác sợ hãi và tuyệt vọng. Đơn vị 17, anh có nghe rõ không? Logan, làm ơn, trả lời tôi đi. Giọng nói của cô ấy như tiếng còi gọi tôi trở lại thế giới của người sống, như sợi dây trói buộc với thực tại mà tôi suýt trượt khỏi. Nhưng khi tầm nhìn của tôi dần dần trở lại, sự tập trung của tôi thu hẹp lại vào một cảnh tượng kỳ lạ, mơ hồ. Easy hay thứ ghê tởm đội lốt cô ấy đứng trước tôi. Ánh trăng bao phủ cô trong thứ ánh sáng bạc lạnh lẽo, tạo nên một vẻ đẹp mê hoặc nhưng đáng sợ. Bàn tay của cô ấy, một sự biến dạng kinh khủng của hình dạng con người mà nó từng bắt chước, cầm chiếc máy bộ đàm với một sự đe dọa hờ hững. Thiết bị là đại diện cho niềm hy vọng cuối cùng của chúng tôi trong việc kêu gọi hỗ trợ. Để có bất cứ sự cứu rỗi nào lủng lẳng trên những ngón tay thon dài của cô ấy như một món đồ chơi. Cô ấy nhìn vào nó và qua đó nhìn vào tôi với sự tò mò xa cách, như đang suy nghĩ về ý nghĩa của sợi dây liên lạc này với thế giới bên ngoài. Với sức mạnh thách thức cấu trúc chắc chắn của máy bộ đàm, cô ta siết chặt tay. Tiếng nhựa nứt ra, âm thanh to đến rợn người trong sự im lặng ngột ngạt của màn đêm. Các mạch điện và các mảnh vỏ bên ngoài bắt đầu nhô ra giữa các ngón tay của cô ấy, bị nghiền nát đến mức không thể nhận ra, không thể sử dụng được nữa. Chiếc bộ đàm bị hỏng trong tay cô ta kêu lách tách trong chốc lát. Một tín hiệu mờ nhạt nhanh chóng vụt tắt như chính niềm hy vọng của chúng tôi. Ánh mắt cô ấy chạm vào mắt tôi, một tia nhìn thích thú tàn nhẫn ẩn sâu trong đó. Không có sự trợ giúp nào cả đâu, cô nói, giọng lạnh lùng chắc chắn. Tôi cố gắng cử động, nhưng tay chân tôi không phản ứng nổi. Mặt đất bên dưới như một chiếc mỏ neo, kéo tôi xuống. Tôi nhận ra rằng cơ thể mình đang bị trói bởi những sợi dây trông giống như những sợi gân buộc vào các cọc quanh đống lửa, chiếu ánh sáng đáng ngại lên cảnh tượng trước mắt. Sức nóng dữ dội, đủ gần để thiêu đốt da thịt, ngọn lửa như một giàn thiêu cho những tàn lửa cuối cùng của sự kháng cự của chúng tôi. Ben nằm bên cạnh tôi, hơi thở đứt quãng. Vết máu đen lan rộng bên hông, nơi móng vuốt của một con skinwalker đã đâm xuyên qua. Khuôn mặt anh nhăn nhó vì đau đớn, đôi mắt lập lòe ánh sáng khi ý thức đang mờ dần. Ngọn lửa bập bùng tạo nên những bóng đen nhảy múa ngoài vòng tròn của những con skinwalker đang bao quanh chúng tôi. Chúng đứng chen chúc nhau trong ánh sáng chập choạng. Khuôn mặt chúng như lớp hóa trang bệnh hoạn. Mỗi khuôn mặt đều là khuôn mặt bị đánh cắp từ những người tôi biết ở khu bảo tồn, bạn bè, trưởng làng, thậm chí là trẻ em. Tất cả đều bị những sinh vật đáng sợ này đeo như những chiếc mặt nạ. Tuy nhiên, đôi mắt của chúng bộc lộ nỗi kinh hoàng thực sự đằng sau những đường nét quen thuộc. Không có hơi ấm hay tình người trú ngụ ở đó, chỉ có ngọn lửa lạnh lẽo của ác tâm săn mồi. Khuôn mặt của một cậu bé nở nụ cười ngoác đến mang tai, quá méo mó, vặn vẹo. Sự ngây thơ của đứa trẻ mà nó từng thuộc về giờ là vũ khí của sự điên loạn. Khuôn mặt của một người lớn tuổi, khôn ngoan và chai sạn theo năm tháng, giờ đây chỉ còn là sự nhạo báng rỗng tuếch đối với sinh vật đeo nó. Đôi môi nhếch lên trong tiếng cười thầm lặng khiến người ta lạnh buốt. Không khí đặc quánh mùi thịt cháy và thối rữa, một thứ mùi dường như tỏa ra từ chính những con skinwalker. Hơi nóng từ đống lửa thật ngột ngạt, nhưng nó chẳng là gì so với nỗi sợ hãi lạnh cóng đang bóp nghẹt trái tim tôi. Tuy nhiên, cảnh tượng đáng lo ngại nhất không phải là cuộc tàn sát hay những sinh vật độc ác xung quanh chúng tôi, mà là cảnh tượng của Nayan Esgani, kẻ sát thần từng bất khả chiến bại, giờ đã bị bắt và khuất phục. Những truyền thuyết chưa bao giờ chuẩn bị cho chúng tôi điều này, sự sụp đổ của một thế lực hùng mạnh như vậy. Anh ta bị ràng buộc bởi một thế lực siêu nhiên nào đó, vũ khí mạnh mẽ của anh ta tan vỡ và rải rác trên đất. Con ngựa của anh, Iska, từng là người bạn đồng hành mãnh liệt, đôi mắt rực lửa như chủ nhân của nó, giờ đã bị trói, tinh thần của nó dường như tan vỡ dưới cái ách của thế lực đen tối đã khuất phục cả hai. Tuy nhiên, ngay cả trong bối cảnh thảm khốc này, vẫn có một tia sáng phi thường từ chối bị dập tắt. Đôi mắt của Nayan Esgani sáng rực qua hốc mắt trên chiếc mặt nạ đen kỳ lạ của anh ta, như hai đốm lửa đang cháy lên với ánh sáng bên trong, không bị lụi tàn bởi sự giam cầm. Đôi mắt đó nhìn vào mắt tôi,
và trong khoảnh khắc, như thể có một dòng điện chạy qua giữa chúng tôi, một sự giao tiếp thầm lặng của cuộc đấu tranh chung chống lại bóng tối đang tìm cách nhấn chìm tất cả. Tôi vùng vẫy chống lại những sợi dây, những sợi xơ cứa vào da thịt, nhưng vô ích. Sự hoảng loạn dâng lên trong tôi, nhưng nó nhanh chóng bị dập tắt bởi một quyết tâm dâng trào. Những ngón tay tôi tê dại và vụng về, lần mò tìm con dao bỏ túi mà tôi luôn mang theo. Nó không nhiều, nhưng đó là tất cả những gì tôi có. Sự căng thẳng trườn quanh đống lửa như một sinh vật sống, một con rắn cuộn chặt hơn sau mỗi giây trôi qua. Easy, hay thứ từng là Easy, bước lại gần hơn, chuyển động của cô ấy uyển chuyển một cách kỳ lạ. Bàn tay cô ấy đưa ra, một mệnh lệnh thầm lặng lơ lửng giữa chúng tôi. Khi cô ấy cất tiếng nói phá vỡ sự im lặng, vang lên như một bản giao hưởng của bóng tối, mỗi từ đều chứa đựng sự đe dọa. Trái tim của Tor Bazischini, cô ấy nói, mắt dán chặt vào tôi, hãy đưa nó cho ta. Viên đá trong túi tôi có cảm giác như đang sống, hơi ấm của nó áp vào đùi tôi, hoàn toàn tương phản với nỗi sợ hãi lạnh lẽo tràn ngập trong lồng ngực. Nó đập như thể đáp lại yêu cầu của cô ta. Sức mạnh của nó là lời thì thầm thầm lặng giữa tiếng ồn ào của nỗi sợ hãi. Tôi gần như có thể nghe thấy nhịp điệu của nó, một nhịp đập dường như đồng điệu với tiếng đập tuyệt vọng của trái tim tôi. Giọng của Ben yếu ớt nhưng dữ dội, vượt qua sức nóng và nỗi kinh hoàng bằng một sự thách thức sắc bén. Đừng đưa cho cô ta cái quái gì cả, anh ấy rít lên, nhìn thẳng vào mắt tôi, cầu xin, ra lệnh. Lời nói của Ben lơ lửng trong không khí, nhưng chúng cũng là sự khiêu khích mà các sinh vật không thể bỏ qua. Như được gợi ý, một trong những con skinwalker bước về phía trước. Chuyển động của nó có chủ ý, đầy sự trình diễn tàn nhẫn. Nó đứng phía trên Ben, đôi mắt không có sự đồng cảm, phản ánh khoảng trống nơi linh hồn nó đáng lẽ phải tồn tại. Đòn tấn công của con thú rất nhanh, bàn tay đầy móng vuốt của nó đập vào hông của Ben với sự tàn bạo vừa gây sốc vừa có tính toán. Anh ta gập người lại, một tiếng rên rỉ đau đớn nghẹn ngào thoát ra khi cú đánh chạm tới. Vết máu đen trên áo lan rộng hơn từ vết thương mới. Khuôn mặt anh ta nhăn nhó vì đau đớn, nhưng đôi mắt rực cháy một thách thức không thành lời. Không chịu nhượng bộ ngay cả khi đối mặt với những khó khăn áp đảo. Cuối cùng, đầu ngón tay tôi chạm vào kim loại quen thuộc và với cảm giác nhẹ nhõm gần như đau đớn, tôi rút con dao ra khỏi túi. Lưỡi dao rất nhỏ và cử động của tôi bị cản trở bởi dây trói, nhưng sự tuyệt vọng giúp tôi tập trung. Tôi bắt đầu cắt dây, mỗi vết cắt một chiến thắng nhỏ, chống lại cảm giác sắp đến của sự diệt vong. Khi tôi đang cố gắng cắt đứt sợi dây, sinh vật giả dạng Easy buông bỏ chiếc mặt nạ với một sự trơn tru đáng sợ. Hình dạng của nó biến đổi và mở rộng thành một thứ đáng sợ hơn nhiều. Những vết tích cuối cùng của người phụ nữ mà tôi biết bong ra như một lớp vỏ bị vứt đi, để lộ một cơn ác mộng hiện hình. Nó cao lớn hơn tôi, làn da của nó là một tấm thảm đen đúa với những nếp gấp gợn sóng kỳ dị. Đôi mắt của nó là vực thẳm, như hút lấy linh hồn tôi. Tôi thở hổn hển khi nó tóm cổ tôi nhấc lên một cách dễ dàng, chân tôi lơ lửng trên mặt đất. Cái lạnh khi chạm vào nó lại thiêu đốt một cách nghịch lý, một ngọn lửa băng giá thấm vào da tôi, đe dọa cướp đi hơi ấm từ máu tôi. Đưa nó cho ta, nó ra lệnh, giọng nó như một tạp âm thì thầm dường như đến từ mọi phía, từ bên trong, từ chính không khí. Viên đá trong túi tôi lúc này đập dồn dập hơn, nó đánh lên một hồi trống điên cuồng của sự cảnh báo, của sức mạnh. Tôi giữ chặt nó, pháo đài cuối cùng của hy vọng trong một đêm đã chứng kiến quá nhiều tuyệt vọng. Tôi có thể cảm nhận được nó, gần như nghe thấy nó, thúc giục tôi kháng cự, thách thức. Tôi cố gắng thở, một nỗ lực vô vọng để duy trì sự sống đang dần bị bóp nghẹt. Tay tôi theo bản năng cấu vào bàn tay của sinh vật đó, nỗi tuyệt vọng sống sót đang bùng cháy trong tôi. Với bàn tay còn lại, nó vươn tới viên đá, nó chọc mạnh vào da tôi xuyên qua lớp vải túi. Hơi ấm của viên đá hoàn toàn tương phản với cái chết lạnh lẽo đang rình rập, là ngọn hải đăng của sự sống giữa bóng tối của thảm họa. Những ngón tay của sinh vật dò tìm, chính xác đến đáng sợ, và với cái lạnh thấu xương, nó lấy được viên đá. Hơi ấm rời bỏ tôi như một người bạn ra đi khi con quái vật giơ cao trái tim. Viên đá phát sáng với ánh sáng, dường như đập mạnh phản đối, một nhịp đập thách thức trước sự chiến thắng của sinh vật. Và rồi, với một sự đột ngột khiến tôi nghẹt thở, áp lực trên cổ tôi biến mất. Tôi rơi xuống đất,
Cú va đập khiến không khí trong phổi tôi thoát ra, để lại tôi thở hổn hển và ho sặc sụa trên mặt đất lạnh lẽo không nhân từ. Trong nỗ lực tuyệt vọng để kéo dài thời gian, giọng tôi bật ra thành một tiếng thì thầm khàn khàn. Ngươi là ai? Tên của ngươi là gì? Những từ ngữ như tro tàn trong miệng tôi, nhưng chúng mang theo hy vọng cuối cùng của tôi, một sợi dây mỏng manh trong bóng tối đang dần bao phủ. Phản ứng của con vật là một bản giao hưởng của sự cuồng loạn, một điệp khúc lạnh lùng của những giọng nói lên xuống trong một bản hòa âm ác mộng. Chúng ta là Dakos, chúng nói, những kẻ đa hình. Giọng nói cất lên như một đám đông đồng thanh, là sự kết hợp của các tông giọng và âm điệu, nam và nữ, già và trẻ. Mỗi âm tiết rung lên với sức mạnh của vô số linh hồn. Lời nói của sinh vật Dakos khiến tôi ớn lạnh sống lưng. Tôi cố thốt ra lời, giọng tôi chỉ như hơi thở. Tại sao? Tại sao các ngươi lại ở đây, ở cõi phàm trần này? Thực thể lờ mờ phía trước tôi là sự kết hợp của những cơn ác mộng. Nhìn tôi bằng đôi mắt sâu thẳm, đen hun hút như bầu trời đêm. Nó chỉ về phía một đống xương và gân, một bàn thờ rùng rợn ở rìa ánh lửa. Hắn đã triệu hồi chúng ta. Dakos tiếp tục, giọng nói như một tấm thảm của những linh hồn đã mất. Nghĩ rằng những cách cổ xưa, những cách bị cấm đoán, có thể cứu hắn thoát khỏi nỗi buồn, sự khổ đau. Hắn tin vào những câu chuyện rằng Naut Loshi có quyền lực đối với những khổ đau của cuộc sống. Đột nhiên, tất cả đều có ý nghĩa với tôi. Đó là một câu chuyện quá quen thuộc về sự tuyệt vọng và hy vọng sai lầm. Cuộc đời của một gã trai trẻ người Guinea nào đó bị tổn thương bởi mất mát và khó khăn đã đẩy hắn đến tìm kiếm những nghi lễ cổ xưa bị cấm đoán. Hắn vươn qua bức màn, không hiểu rằng một số cánh cửa, một khi đã mở ra sẽ không thể đóng lại. Tôi nhận thấy lũ Skinwalker di chuyển với một mục đích vừa đáng sợ vừa mê hoặc. Hành động của chúng được phối hợp với một sự chính xác kỳ lạ có tổ chức. Chúng sắp xếp những viên đá có hình dạng kỳ lạ và giải thứ gì đó giống như tro thành một vòng tròn lớn xung quanh đống lửa. Tiếng hò hét của chúng là một bài hát chói tai và khó nghe, tăng dần âm lượng, cộng hưởng với chính mặt đất dưới chân chúng tôi. Các ngươi đã chiến đấu trong danh dự. Dakos nói, giọng nói đồng thanh của nó là một giai điệu đầy ám ảnh. Và vì vậy, các ngươi sẽ là vật hiến tế vinh dự. Linh hồn của các ngươi sẽ tiếp sức cho việc mở cánh cổng, cầu nối giữa các thế giới, cho phép chúng ta bước đi trên trái đất này. Các ngươi sẽ là người báo trước một thời đại mới, thời đại mà bóng tối thống trị và ánh sáng của con người bị dập tắt. Tôi chợt nhận ra một sự thật lạnh lùng, một sự hiểu biết rõ ràng về tầm quan trọng của tình huống chúng tôi đang đối mặt. Chúng tôi sẽ là những viên đá nền tảng trong một sự kiện vũ trụ. Một nghi lễ hiến tế sẽ giải phóng những kinh hoàng vô hạn lên thế giới. Suy nghĩ đó làm tôi tê liệt. Sức nặng của nó như muốn nghiền nát chút hy vọng còn lại. Trong sự tuyệt vọng đang dâng trào, tôi càng hối hả cắt đứt dây trói. Lưỡi dao của con dao bỏ túi như một vệt mờ trong không trung. Bàn tay tôi đẫm mồ hôi và run rẩy vì adrenaline, lóng ngóng khiêng con dao trượt đi. Và đột nhiên có một cơn đau nhói, một dòng máu ấm lan tràn trên ngón tay tôi. Liếc qua khóe mắt, tôi thấy Ben đang động đậy. Chuyển động của anh ấy rất tinh tế, một cuộc đấu tranh âm thầm chống lại sự kiềm chế của chính mình. Ánh mắt chúng tôi gặp nhau, và trong cái nhìn thoáng qua đó, một sự thấu hiểu không thể nói ra được hình thành. Giọng anh ta yếu ớt nhưng đầy quyết tâm, xuyên qua màn đêm. Này Logan, anh ta ho lên. Anh nhớ trận đấu với Red Mountain năm 2006 không? Tôi bắt gặp ánh mắt của anh ấy, và trong đó tôi thoáng thấy bóng dáng Ben ngày xưa. Đó là một ký ức dường như lạc lõng trong cơn ác mộng mà chúng tôi đang trải qua, nhưng tôi hiểu ý anh ta. Tôi gật đầu, một nụ cười nhếch lên trên môi, dù nỗi kinh hoàng đang bao trùm. Tôi nhớ. Tôi trả lời, giọng điệu vững vàng. Hiệp 4, thua 3 điểm, mưa như trút nước, bùn ngập đến mắt cá chân. Nhớ cú ném Hail Mary chúng ta làm không? Ben hỏi với một nụ cười. Làm sao mà quên được? Tôi thì thầm đáp lại. Chúng ta đã thắng. Con dao của tôi cuối cùng cũng cắt được phần dây trói cuối cùng, và tay tôi được tự do. Tuy nhiên, sự nhẹ nhõm này chỉ kéo dài trong chốc lát khi tôi thoáng thấy móng vuốt sắc nhọn của lũ Skinwalkers đang tiến lại gần, lấp lánh với lời hứa độc ác dưới ánh lửa. Chúng tiến tới với một sự đồng bộ đáng sợ, ý định của chúng hiện rõ trong ánh mắt lạnh lùng. Dakos,
thực thể của những cơn ác mộng tiến về phía tôi với sự tất yếu của một cơn bão lướt qua đồng bằng. Nhưng ngay khi nó đến gần, ngay khi bóng tối của nó bao trùm tôi như đôi cánh của tử thần, có một chuyển động mờ nhạt, một hình bóng được thúc đẩy bởi ý chí và sự tuyệt vọng. Đó là Ben. Với một tiếng hét hoang dại xé tan màn đêm, anh ta lao vào sinh vật đó, tấn công nó bằng toàn bộ trọng lượng của mình. Anh ấy khiến nó hoàn toàn bất ngờ. Cơ thể của họ va chạm với một sức mạnh vang vọng khắp sa mạc, một cuộc đối đầu giữa sự sống và cái chết. Họ vật lộn, một mớ hỗn độn của chân tay và cơn thịnh nộ, và rồi thảm họa ập đến. Thân thể họ đổ nhào vào đống lửa, một cơn bão của than hồng và ngọn lửa bùng lên trời. Lửa nuốt chửng họ trong điệu nhảy khao khát của nó, và trong chốc lát, thế giới chỉ còn lại ánh lửa và bóng tối. Những con khác dừng lại, tiếng tụng kinh của chúng bị gián đoạn. Một cơn run rẩy tập thể chạy khắp người chúng, như thể hành động của Ben đã gây ra một làn sóng chấn động trong ý thức chung của chúng. Chúng quay cuồng, những khuôn mặt kỳ dị vặn vẹo trong nỗi thống khổ chung, tâm trí bầy đàn bị phá vỡ bởi sự hy sinh của một linh hồn bất khuất. Giữa sự hỗn loạn, trái tim của Tobadzishchini bay khỏi tay của Dakos đang lảo đảo, ánh sáng của nó trở nên rực rỡ hơn khi nó thoát ra. Thời gian dường như chậm lại khi viên đá bay vòng qua không trung, quỹ đạo của nó vẽ nên một đường cong màu bạc trong đêm. Với bản năng trỗi dậy, tôi lao về phía trước, tay duỗi thẳng, mọi cơ bắp căng ra và sẵn sàng. Hơi ấm của viên đá vẫy gọi tôi như ngọn hải đăng sáng lên trong bóng tối. Và khi tôi nhảy lên, tôi cảm thấy sức nóng của ngọn lửa phả vào mặt, cái lạnh buốt giá của màn đêm sau lưng. Những ngón tay của tôi nắm lấy viên đá trong không trung, nhịp đập của nó rung lên trong lòng bàn tay. Tôi tiếp đất và lăn đi, đả lực đẩy tôi về phía trước. Sức nặng của trái tim trong tay tôi là sự chắc chắn trong cơn hỗn loạn. Khi tôi lăn ra để đứng lên, tôi nhìn thấy kẻ sát thần ngoại lai, vẫn bị trói, nhưng đôi mắt nhìn chăm chú vào tôi, bốc cháy với cường độ có thể sánh ngang với địa ngục mà Ben và con quái vật đã trở thành. Không có thời gian để nghi ngờ, không có chỗ cho sai lầm. Mọi gân cốt trong cơ thể tôi căng ra khi tôi lùi lại, cánh tay tôi co lên chuẩn bị. Sự thống nhất của những con Skinwalker bị rạn nứt, chuyển sự chú ý về phía tôi, vô số nỗi kinh hoàng đổ dồn vào vị trí của tôi. Những tiếng rít và gầm gừ của chúng tràn ngập không khí, âm thanh ác ý như muốn làm tôi tê liệt vì sợ hãi. Nhưng hình ảnh Nayan Esgani, một chiến binh ngã xuống nhưng không bị đánh bại, đã thắp lên ngọn lửa trong tôi mà không nỗi kinh hoàng nào có thể dập tắt được. Zakos hiện ra từ ngọn lửa, một sự tái sinh kinh hoàng, hình dạng cháy đen nhưng không bị phá hủy. Với một chuyển động nhanh chóng và tàn nhẫn, nó thọc móng vuốt vào ngực Ben. Âm thanh vang lên khủng khiếp, một tiếng ướt át cuối cùng vang vọng khắp cao nguyên như tiếng chuông tử thần xé toạc màn đêm. Cơ thể của Ben giật mạnh một lần như con rối bị cắt dây rồi rơi xuống mềm oặt. Với một tiếng kêu thách thức vang vọng khắp khung cảnh hoang tàn, tôi ném trái tim xuyên qua bầu không khí hỗn loạn về phía kẻ sát thần. Thời gian thu hẹp lại thành một sợi chỉ duy nhất, căng ra khi viên đá xé toạc màn đêm. Nó lấp lánh như một ngôi sao giữa bóng tối, một hy vọng ngắn ngủi chống lại sự tuyệt vọng đang xâm chiếm. Những con Skinwalker lảo đảo tiến lên trong một điệu múa ghê rợn. Móng vuốt của chúng giơ ra, cố gắng chặn đường bay của viên đá. Nhưng động tác của chúng trở nên chậm chạp, rời rạc do mất đi ý chí chung. Thân hình của chúng vấp ngã lên nhau trong sự hỗn loạn không thể tưởng tượng. Đôi mắt của Nayan Esgani dõi theo viên đá, điểm sáng duy nhất trên chiếc mặt nạ đen bao quanh khuôn mặt anh. Hình dáng của anh ta căng ra chống lại những xiềng xích vô hình đang trói buộc. Các cơ trên cánh tay anh phồng lên với một nỗ lực phi thường khi chiến đấu để thoát khỏi những trói buộc siêu nhiên. Hòn đá tiến lại gần, xoay tròn trong làn khói, và trong tích tắc, dường như nó sẽ bay quá tầm với. Nhưng lực trói kẻ sát thần dường như đã yếu đi sau sự hỗn loạn, khiến cánh tay anh ta có phạm vi cử động vừa đủ. Bàn tay của kẻ sát thần được ban sức mạnh từ vô số trận chiến vươn lên chộp lấy. Trái tim từ trên không với độ chính xác đáng kinh ngạc. Khi hòn đá chạm vào da anh ta, một làn sóng rung chấn lan khắp không khí, một rung động cộng hưởng với sức mạnh cổ xưa của trái đất. Không gian xung quanh chúng tôi bắt đầu biến chuyển như ảo ảnh trong cái nóng của sa mạc. Nhưng đây không phải là ảo giác. Từ trái tim của viên đá, một ánh sáng xuất hiện,
ban đầu mờ nhạt, sau đó rực rỡ đến mức chói mắt. Ánh sáng kết hợp lại, và ở đó, giữa địa ngục hỗn loạn của lửa thiêu và mùi đất cháy, một hình bóng thanh tao hiện ra. Đó là Tobat Zishini, đứa con của nước, em gái song sinh của Naynesgani. Sự hiện diện của cô ấy giống như thủy triều, dòng nước lên xuống của một đại dương siêu nhiên được chứa đựng trong hình bóng một vị thần. Hình dáng của cô ấy, tuy rạng rỡ và tôn nghiêm, nhưng lại mang theo tiếng vọng đầy ám ảnh của người phụ nữ đã chết mà chúng tôi tìm thấy ở Chronicle Ridge. Những con Skinwalker lùi lại là như thể ánh sáng mà cô ấy tỏa ra là lời nguyền cho sự tồn tại của chúng. Những cái bóng của chúng quằn quại trong đau đớn trước sự thuần khiết mà chúng phải đối mặt. Tobat Zishini giơ tay lên, và từ đầu ngón tay cô tuôn dòng rớt lấp lánh như dải ngân hà, rực lên những vệt ánh sáng bạc và xanh dương trong màn đêm tăm tối. Những dòng nước thần thánh này quấn quanh Naynesgani, tháo gỡ những xiềng xích trói buộc anh ta. Những mối ràng buộc tan rã, rơi đi như tàn tích của một giấc mơ khủng khiếp khi tỉnh dậy. Dáng hình của anh ta trỗi dậy, đầy sức mạnh, tư thế của một chiến binh huyền thoại, bất khuất một lần nữa. Cùng nhau, cặp song sinh đứng vững trong ánh hào quang hòa hợp của các yếu tố, lửa và nước, sức mạnh và linh hoạt. Naynesgani triệu hồi những mảnh vũ khí còn sót lại của mình, và với một cử chỉ từ Tobat Zishini, chúng được tái sinh hợp nhất trong sự pha trộn của lửa và sương mù. Lũ Skinwalker, những trò hề vặn vẹo của sự sống, giờ đây co rúm lại khi cặp đôi chuẩn bị giải phóng cơn thịnh nộ chính nghĩa của họ. Có một khoảnh khắc, ngắn như một nhịp tim, khi thế giới dường như nín thở, rồi hỗn loạn bùng nổ. Kẻ sát thần cưỡi trên con ngựa của mình. Mặt đất rung chuyển dưới vó ngựa của Yiska khi nó lao tới. Mỗi bước đi là một tiếng trống ra trận. Từng dòng khí lay chuyển xung quanh đứa con của nước. Đôi bàn tay dệt bằng nước của cô ấy điều phối những dòng nước nhảy múa với vẻ duyên dáng chết người. Con Skinwalker đầu tiên hứng chịu đòn tấn công của Naynesgani rít lên đầy tức giận, nhưng cơn thịnh nộ của nó nhanh chóng bị dập tắt. Với một cú vung dìu, Naynesgani đánh bại sinh vật đó và nó gục ngã, thân thể nó tan rã thành bụi và bóng tối. Lũ còn lại cảm nhận được mối nguy hiểm, liền lao vào cặp đôi với sự hung hăng tuyệt vọng, nhưng chúng không thể sánh được với cặp anh em thần thánh. Chuyển động của Tobat Zishini rất linh hoạt, các cuộc tấn công bằng nước của cô ấy bao vây và dập tắt ngọn lửa ác độc của Skinwalkers. Mỗi lần tay cô di chuyển, một kẻ thù khác lại bị tiêu diệt, bị cuốn trôi chẳng khác gì những vết mực in trên tấm vải của hiện thực. Tôi quan sát, kẹt giữa sự kinh ngạc và nỗi sợ hãi khi trận chiến diễn ra. Cặp song sinh di chuyển với sự đồng bộ đẹp đẽ và đáng sợ. Một điệu múa của sự hủy diệt không để lại chỗ cho bóng tối suýt nữa đã áp đảo chúng tôi. Bầy Skinwalker gào thét và rít lên, cơ thể chúng tan rã dưới cuộc tấn công của lửa và nước, ánh sáng và bóng tối. Khi chúng lần lượt ngã xuống, biến thành bụi và ký ức dưới sức mạnh kết hợp của hai anh em thần thánh, chúng hướng ánh mắt về Darkos, kẻ đa hình, cốt lõi của tà ác đã lan rộng khắp quốc gia Navajo. Cặp đôi tiếp cận một cách thận trọng, mỗi bước chân là một tuyên bố về quyết tâm không nao núng của họ. Darkos, sự kết hợp của những cơn ác mộng, đứng hiên ngang, hình dạng đen tối xoáy cuộn, giọng nói pha trộn những tiếng thì thầm hỗn loạn cào xé tâm trí. Naynesgani giơ cao chiếc rìu đã được rèn lại rắn chắc, giờ đây đang phát ra ánh sáng mãnh liệt. Bên cạnh anh ta, đôi tay của Tobat Zishini nhảy múa, dệt nên những dòng nước rực rỡ ngân nga tiếng hát của các vì sao. Cao nguyên đá đã trở thành sân khấu cho cuộc chiến, những tia sáng nhập nhoạng đón chờ số phận sắp xảy ra. Hiện thân của sức mạnh nguyên thủy tiến gần hơn đến trung tâm bóng tối là Darkos. Mặt đất dưới chân họ nứt ra, chính trái đất cũng nhận thức được sức nặng trọng trách của họ. Trong sự hội tụ sức mạnh, hai anh em bắt đầu hợp nhất, hình bóng của họ hòa quyện vào nhau trong một vũ điệu xoắn ốc của cơn thịnh nộ. Lửa và nước, sức mạnh và sự linh hoạt, hai bản chất của họ hòa quyện thành một thực thể duy nhất, đầy uy nghiêm. Giọng nói của họ hợp nhất hòa quyện trong sự hội tụ hài hòa cộng hưởng với những bài hát cổ xưa của tạo hóa, một giai điệu dệt xuyên vũ trụ, ràng buộc và hấp dẫn. Thực thể đứng trước Darkos không còn là Naynesgani hay Tobat Zishini, mà là hiện thân của cơn thịnh nộ và sự bảo hộ. Nó tỏa ra ánh sáng rực rỡ không một gợn tối, một nghịch lý sáng chói vừa là ngọn đuốc của bình minh, vừa là màn che của hoàng hôn. Thực thể này,
với đôi mắt sâu thẳm như đại dương và ánh sáng rực rỡ của mặt trời hướng ánh nhìn về phía kẻ đa hình. Dakos, tổ hợp của những linh hồn lạc lối, lùi bước như thể chính sự tồn tại của nó là một vết nơ đối với sự thuần khiết trước nó. Những tiếng thì thầm tạo nên giọng nói của nó bị phá vỡ như một dàn hợp xướng hỗn loạn đang tan rã. Nó giãy giụa chống lại điều tất yếu, những xúc tu bóng tối của nó vặn vẹo trong ánh sáng của vị thần hợp nhất. Thực thể từng là cặp anh em ruột giơ tay lên và từ đầu ngón tay của nó tuôn ra một dòng sức mạnh là sự hợp lưu của dòng nước và ngọn lửa. Không khí nứt ra, thực tế uốn cong xung quanh sức mạnh được giải phóng. Một dòng nham thạch mềm mại, một dòng sông đầy sao và than hồng chảy về phía Dakos với mục đích thanh tẩy tuyệt đối. Dakos ngã vào cái kết của nó bằng sự im lặng lớn hơn bất kỳ tiếng hét nào. Thân thể nó tan rã, những lời thì thầm chấm dứt khi mỗi linh hồn chạm vào cơn bão lửa thanh tẩy. Những cái bóng tạo nên sự tồn tại của nó bị thanh tẩy, bị trục xuất trở lại khoảng không nơi chúng đến, không để lại gì ngoài tiếng thì thầm của bóng tối, tan biến theo ánh sáng đầu tiên của bình minh. Sự im lặng sau trận chiến sâu sắc như lịch sử đã diễn ra trước mắt chúng tôi. Cặp song sinh, hình dạng của họ bắt đầu tách ra, đứng như những hình tượng cô độc trên nền trời đêm. Họ nhìn về phía tôi, biểu cảm khó đoán, nhưng trong mắt họ, tôi thấy sự mệt mỏi cổ xưa hòa lẫn với sự nhẹ nhõm. Tôi ngập ngừng tiến lại gần họ, bước chân tôi ngập ngừng trên mặt đất đẫm máu. Những thanh từ Navajo đến với tôi, thứ ngôn ngữ được truyền dạy từ người bà của tôi, nhịp điệu của nó mang theo sức nặng của sự tôn trọng và biết ơn trong tôi. Cảm ơn những người anh em của tôi nói, giọng trầm xuống. Nainezgani gật đầu. Tôi cảm nhận được một nụ cười thoáng qua dưới chiếc mặt nạ của anh. Tất cả các anh đã chiến đấu với lòng dũng cảm. Anh ấy trả lời. Âm sắc giọng nói cộng hưởng với sức mạnh đã xoay chuyển cục diện trận chiến. Tôi trang trọng di chuyển đến nơi thi thể Ben đang nằm. Ngọn lửa của trận chiến vẫn còn le lói trong đêm. Tôi quỳ xuống cạnh anh, đưa tay nhẹ nhàng vuốt mắt người bạn đã khuất của mình. Kẻ sát thần quay sang tôi, giọng nói vang vọng nhẹ nhàng. Mẹ Thánh Thần sẽ mở rộng vòng tay đón anh ấy. Anh ta trấn an tôi, giọng nói thấm đẫm sự tôn kính sâu sắc. Đứa con của nước bước về phía trước. Động tác của cô ấy mềm mại và mang đến sự bình yên trái ngược với sự hỗn loạn vừa qua. Cô ta vươn tay ra và cái chạm của cô mát lạnh, làm dịu đi những vết bỏng và vết thương đang thiêu đốt da thịt tôi. Cơn đau dần tan biến dưới những ngón tay của cô. Các vết thương liền lại như thể được hàn gắn bởi những tiếng thì thầm im lặng của đất mẹ. Không còn sẹo, không còn dấu vết của thử thách vừa qua, chỉ có cảm giác mờ nhạt như nước bốc hơi trên da. Đôi mắt của cô ấy, trong trẻo như bầu trời cao trên sa mạc, chạm vào ánh mắt tôi, và trong đôi mắt sâu thăm thẳm đó là sự bình yên khi cơn bão đã đi qua, là đại dương êm đềm sâu lắng. Hãy yên nghỉ, hỡi người chiến binh dũng cảm, cô ấy nói, nhẹ nhàng như thanh âm của một dòng suối, nhưng lại mang theo uy quyền của những con sóng vỗ bờ. Khi ánh sáng đầu tiên của bình minh ló dạng ở đường chân trời, bầu trời được tô điểm bằng những sắc màu cam và tím, chứng kiến cuộc xung đột bất tận của sự tái sinh và kết thúc diễn ra hàng ngày. Cặp song sinh quay lưng lại với tôi, bóng của họ in đậm trên nền trời rực sáng. Nainezgani cưỡi trên con chiến mã của mình, một sinh vật tuyệt đẹp dường như chứa đựng cơn bão trong mắt nó. Tobadzishini chỉ cần nhẹ bước về phía trước, và nơi chân cô chạm đất, những bông hoa sa mạc nhỏ sẽ mọc lên. Họ tiến về phía chân trời, nơi những tia nắng sớm mai bắt đầu ló dạng trên vùng sa mạc rộng lớn. Hình bóng họ trở nên nhỏ dần, hòa vào vẻ đẹp tự nhiên của đất trời, cho đến khi không thể phân biệt được với những làn sóng nhiệt như ảo ảnh bốc lên từ mặt đất. Tôi ở lại với sự im lặng, cô đơn với linh hồn của nơi này và những ký ức của đêm qua. Sức nặng của thử thách vẫn đè nặng lên tôi, nhưng tâm hồn tôi lại có một sự tĩnh lặng mới. Trong những ngày tiếp theo, quốc gia Navajo quay cuồng với những vết thương gây ra do một ác quỷ cổ xưa đã thức tỉnh và sau đó bị đánh bại. Hậu quả là một khung cảnh đau buồn, bị hủy hoại bởi sự kiện, gần như là một thảm họa diệt vong. Tuy nhiên, giữa nỗi đau buồn vẫn có một tinh thần không lay chuyển, một trái tim đoàn kết đập với sự kiên cường. Tôi di chuyển giữa những người dân của mình. Sự hiện diện của tôi là một minh chứng thầm lặng cho trận chiến đã chiến đấu, cho bóng tối mà chúng tôi đã vượt qua.
Không khí tràn ngập những âm thanh mềm mại tăng tốc, nhịp điệu cầu nguyện nhẹ nhàng và những lời tuyên bố kiên định về niềm hy vọng. Các gia đình quây quần, vòng tay ôm lấy nhau, khuôn mặt đẫm nước mắt vì những người thân yêu đã mất, nhà cửa bị phá hủy, nhưng tinh thần không hề suy sụp. Chúng tôi làm việc không mệt mỏi, chung tay đoàn kết để xây dựng lại những gì đã bị hư hại. Những nơi trú ẩn tạm thời mọc lên từ đống tro tàn, thực phẩm và vật dụng được chia sẻ với lòng hảo tâm khiến tôi ngưỡng mộ. Chúng tôi là một cộng đồng được gắn kết với nhau bởi truyền thống và ngầm hiểu rằng sức mạnh của chúng tôi nằm ở sự đoàn kết. Khi ngày tháng trôi qua, chính phủ liên bang vào cuộc, các đặc vụ của họ đến với những lời hứa hẹn viện trợ và hỗ trợ. Người dân của tôi tụ tập lại, quan sát những đoàn xe tải và các quan chức mặc vest sự cảnh giác bắt nguồn từ lịch sử lâu dài về những lần thất hứa và can thiệp sai lầm. Chúng tôi chấp nhận sự giúp đỡ vì điều đó là cần thiết, nhưng chúng tôi thực hiện một cách thận trọng, luôn lưu tâm đến chủ quyền của dân tộc và sự tự lực cánh sinh đã giúp chúng tôi vượt qua rất nhiều khó khăn. Bất cứ nơi nào tôi đi, tôi đều mang theo câu chuyện về những ngày đen tối đó. Câu chuyện về cặp song sinh và về Izzy Ramirez, Ben Tahoma, tất cả những người đã hy sinh mạng sống của mình để ngăn chặn bóng tối bao trùm thế giới. Tôi chia sẻ nó với người lớn, trẻ em, với bất cứ ai chịu lắng nghe. Câu chuyện được lan truyền không phải như một huyền thoại mà như một minh chứng cho sức chịu đựng của chúng tôi, cho lòng dũng cảm của những người đã chiến đấu. Tôi nói lên sự thật của mình, không phải với tư cách một anh hùng, mà với tư cách là một nhân chứng, lên tiếng khi cần thiết và im lặng khi không cần thiết. Trong khi tinh thần dân tộc lành lại, tôi trở về vùng đất rộng mở của các bộ lạc, mảnh đất đỏ đã sinh ra chứng kiến cả sự hỗn loạn lẫn chiến thắng của người dân nơi đây. Tôi lại đảm nhận nhiệm vụ của mình, tuần tra lãnh thổ Navajo rộng lớn với tư cách là người bảo vệ Dineta. Một ngày nọ, khi đang đi tuần tra, tiếng kêu réo rắt của chiếc radio trong giây lát phá vỡ sự im lặng vốn đã trở thành người bạn đồng hành thường xuyên của tôi trên khắp khu bảo tồn rộng lớn. Giọng nói quen thuộc của Mandy vang vọng trong không gian tĩnh lặng. Đơn vị 17, anh có nghe rõ không? Đây là đơn vị 17, nói đi, tôi trả lời. Có chuyện gì thế Mandy? Chào Logan, chỉ đang kiểm tra thôi, cô nói, giọng điệu bình thường nhưng nhuốm màu lo lắng không thành lời. Mọi thứ ở đó yên tĩnh nhỉ? Mặt trận phía Tây hoàn toàn yên tĩnh, tôi nói với một nụ cười mà tôi biết cô ấy có thể nghe thấy trong giọng nói của tôi. Đã rõ, đơn vị 17. Hãy giữ an toàn khi ở ngoài đó nhé. Mandy trả lời, và tôi gần như có thể thấy cô ấy gật đầu. Những nếp nhăn lo lắng dịu đi trên trán cô ấy với sự trấn an của tôi. Tôi luôn làm vậy mà, tôi trả lời. Có một tiếng xì xào ngắn ngủi khi đường dây bị nhiễu, nhưng tôi phá vỡ sự im lặng đó. Mọi thứ ở trạm thế nào? Bình thường như mọi khi, chỉ có giấy tờ và thỉnh thoảng có người ghé qua. Cô ấy trả lời với một chút chán nản, bộc lộ sự nhàm chán trong ngày làm việc. Nỗ lực của cô ấy trong việc làm nhẹ đi tình huống đã thành công, mang lại một tràng cười ngắn ngủi từ tôi. Đường dây radio ngân nga, báo hiệu sự bình yên sau khi cơn bão đã đi qua. Hít một hơi thật sâu, tôi tìm thấy sự can đảm đã sôi sục bên trong mình, được củng cố bởi những sự kiện gần đây và sự nhắc nhở rõ ràng rằng cuộc sống quá ngắn để bỏ lỡ những cơ hội. Này Mandy, tôi bắt đầu. Tôi định hỏi cô điều này. Sao á? Có một sự tò mò trong đó, một lời mời tiếp tục. Tôi nắm chặt vô lăng hơn, như thể nó có thể giữ vững tôi trong khoảnh khắc này. Cô có muốn? Ý tôi là sau giờ làm việc, cô có muốn đi uống cà phê với tôi không? Sự im lặng tiếp theo được lấp đầy trong háo hức chờ đợi. Rồi giọng nói của cô vang lên, rõ ràng và ấm áp, nụ cười có thể nghe thấy trong lời nói. Tôi muốn lắm, rất muốn. Thứ 5 tuần này thế nào? Cô ấy đề nghị. Được thôi, tôi trả lời. Cảm giác nhẹ nhõm tràn qua tôi như những cơn mưa đầu tiên sau một thời gian hạn hán. Tuyệt, vậy đó là một cuộc hẹn nhé. Lại anh sau. Cô ấy xác nhận và chúng tôi chào tạm biệt, kết thúc cuộc gọi. Khi tôi thở một hơi dài và lái xe qua những con đường quen thuộc của sa mạc, không gian rộng lớn dường như không còn quá mênh mông nữa.